있어요. 센시티브 피부로 될 수 Tại 있다. vì là nếu như mà mình không cẩn thận trong cái bước mà gọi là chăm sóc da, cái deep cleansing ấy, thì có thể dẫn đến da rất là bị nhạy cảm, mẫn cảm ấy. 그래서 요즘에 한국에서 가장 문제가 되는 피부 여드름이 어떤 여드름이냐면 여드름 관리를 하다가 예민해져서 민감한 피부로 가요. Nên là ở Hàn Quốc ấy, thực ra là dạo gần đây cũng có rất là nhiều trường hợp là sau khi mà điều trị xong mụn ấy thì lại da lại bị gọi là dễ mẫn cảm ấy, thì lại phải đi điều trị tiếp cái việc gọi là da dễ bị mẫn cảm ấy. 그래서 보통 이런 말을 아크네 센시티브라고 많이 말해요. Vì vậy mà ví dụ tiếng Anh thì là người ta sẽ viết tắt lại là chữ A, chữ K, chữ sen, accent. 이 악센이라고 하는 게 요즘에는 아크네 센시티브라고 해서 수분이 많이 부족한 여드름이에요. Và khi mà có những cái trường hợp như này ấy, thì là có nghĩa cái tình trạng da của cái người đấy là họ bị khô, có nghĩa thiếu cái chất ẩm, thế nhưng mà họ lại bị mụn như vậy. 자, 그래서 이제 제가 요거를 일단 말씀을 드리고 PPT 내용 설명드릴게요. 자, 여러분들이 피부 관리를 하려면은 제일 중요한 게 뭐냐면 이 방문한 고객의 피부 타입이 어떤지를 먼저 아셔야 되겠죠. Và khi mà mọi người tư vấn cho khách hàng đúng không ạ, thì mình cần phải biết là cái loại da của khách hàng của mình là như thế nào. 그렇죠? 우리가 아파서 병원에 가면은 의사가 감기인지 독감인지 판단을 해야지만 약을 줄 수 있는 것처럼. Cũng như là khi mà mình bị cảm cúm thì mình đến viện thì bác sĩ cũng phải biết là mình bị cái virus gì hay mình chính xác là mình bị cảm ở cái gì thì người ta mới cho thuốc chính xác được. 그래서 정확하게 피부 타입을 알아야 거기에 맞는 적절한 화장품을 우리가 전해줄 수 있는 거예요. Và chỉ khi mà mình biết chính xác cái loại da của người tới chữa thì là mình mới cho họ được cái chính xác cái dòng sản phẩm cũng như là cái phác đồ điều trị tốt nhất ạ. 자, 피부 유형은 피부 타입은 내가 가지고 태어난 피부 타입이 일관되게 쭉 가지 않죠. Nhưng mọi người cũng biết là từ khi mình sinh ra là cái lớp da của mình ấy, đôi khi nó sẽ thay đổi đúng không ạ? Ví dụ như là nó không phải là ví dụ là lúc sinh ra là da của mình nó cứ duy trì mãi như thế. 자꾸 변하죠. 자꾸 변한다고요. 예, 자꾸 변화하죠. 자, 그게 원인 같은 것들이 있는데 여러분들 다 알다시피 일단은 제일 먼저 피부가 변하는 거는 나이를 먹었으니까. Và đầu tiên là cái lý do đầu tiên là khi mình càng có tuổi thì cái da mình nó sẽ thay đổi nhiều. 나이를 먹으면 당연히 노화 피부로 가죠. Bởi vì là khi mình có tuổi thì cái da mình nó sẽ lão hóa đi. 여드름 같은 경우에도 10대 때, 사춘기 때 생긴 여드름은 번들번들한 여드름이에요. Và cũng như mọi người cũng biết là cái mụn cũng vậy thì nó cũng sẽ là ở mỗi độ tuổi khác nhau. Ví dụ có những cái bạn ở lứa tuổi độ dậy thì nó lại là một cái dòng mụn khác. 근데 갑자기 어렸을 때는 여드름이 없다가 20살, 30살 돼가지고 여드름이 올라올 때는 건조하고 민감한 여드름이에요. Và có những người là có nghĩa là hồi nhỏ thì họ không hề bị mụn, nhưng mà ví dụ như sau 30 tuổi chẳng hạn hay là đến độ tuổi trung niên thì tự nhiên họ bị mụn rất là nhiều ấy. Thì đấy là do cái tố chất da của họ như kiểu họ nằm vào trong cái dòng accent ấy, có nghĩa là bị mụn và nhạy cảm, da nhạy cảm và thiếu độ ẩm. 그래서 여드름 관리 같은 경우에는 두 가지 타입으로 되어져 있기 때문에 번들번들한 여드름이냐 건조한 여드름이냐 아니면 건조하고 민감한 여드름이냐에 따라서 관리법은 완전히 달라집니다. Vì vậy mỗi cái trường hợp mụn khác nhau thì mình lại có cái phác đồ điều trị khác nhau. 그 다음에 베트남은 기후 자체가 덥나요 많이? Và như mọi người cũng biết là ở Việt Nam mình cái khí hậu nó tương đối là nóng đúng không ạ? 그렇죠? 자외선이 좀 강하죠? Và cái gọi là cái tia cực tím ấy nó rất là mạnh đúng không ạ? 자, 여드름의 원인 중에 하나가 자외선 차단제라는 거 알고 계신가요? Và như mọi người không biết là mọi người có biết không là một trong những cái nguyên nhân mà gây ra mụn nó cũng là từ cái gọi là tia cực tím ấy. 알고 계시죠? Mọi người chắc là cũng biết đúng không ạ? 그렇다고 해서 여드름 피부가 선크림을 안 바를 수가 있나요? Theo mọi người thì ví dụ như là cái trường hợp mà mình bị mụn ấy thì là mọi người có bôi kem chống nắng lên không, hay là ví dụ mình bị mụn rồi thì mình không bôi kem chống nắng đâu? 그렇기 때문에 만약에 고객이 왔는데 사춘기가 아니라 나이를 먹어서 왔는데 여드름이 없다가 갑자기 생겼어요 라고 했을 때는 사용하고 있는 화장품을 한번 체크를 해보셔야 되거든요. Và ví dụ như ở bên Hàn ấy, khi mà có một bệnh nhân bị mụn đến với cả phòng khám thì cái trước tiên là mình sẽ hỏi là hiện tại bạn đang sử dụng sản phẩm gì, và sau đó là mình sẽ xem cái sản phẩm đấy để mình biết là họ đang dùng cái dòng sản phẩm như thế nào để mình phán đoán được cái loại da của người ta sẽ tốt hơn. 그래서 그 중에서 혹시 여드름을 유발하는 선크림을 사용하고 있지 않은가를 한번 체크해 Và sau 보시고요. đó là mình cũng phải kiểm tra xem là họ có thường xuyên dùng kem chống nắng không, hay là ví dụ họ dùng cái dòng kem chống nắng nào. 그 다음에 여드름이라고 하는 거는 피지가 피부 밖으로 분비가 원활하게 되는 게 아니라 모공이 막혀서 못 나오는 거잖아요. 그렇기 때문에
클렌징과 메이크업이 잘못되어져 있지 않은가를 체크해 보셔야 돼요. Và tiếp theo là có những người là do họ trang điểm nhiều và họ không có làm sạch được da, ví dụ da bị bít lỗ chân lông chẳng hạn thì cũng sẽ gây ra mụn đúng không ạ? 자, 그래서 보통은 여러 가지 피부 유형을 변화시키는 요인이 기후 같은 것도 그렇고, 그 다음에 우리가 먹는 음식 생활, 아니면 잠자는 습관, 스트레스 이런 것들도 변화시킬 수 있는 요인이 됩니다. Và như mọi người cũng biết là cái nguyên nhân mà dẫn đến mụn thì nó có nhiều cái, ví dụ như là do khí hậu thời tiết này, cũng là do cái món ăn mình ăn hàng ngày, do cái sự thay đổi nội tiết tố bên trong. 자, 우리 정상 피부라고 하는 거는 우리가 가장 닮고 싶어하는 피부 타입이에요. Và cái tiếp theo nữa là cái da gọi là bây giờ cô giáo sẽ nói về cái loại da bình thường, có nghĩa là da thường nhá. 자, 우리가 어렸을 때 아기들은 아니면 어렸을 때는 다 피부가 정상 피부예요. Và khi mà mình còn nhỏ, cái hồi nhỏ của mình là cái da của mình lúc đấy là đều thuộc về da thường ấy, có nghĩa là da cái gọi là cái mức độ tốt nhất nhỉ. 아니면 여러분들이 피부 관리하는 목표 역시 정상 피부로 만들고자 하는 게 목표예요. 그렇죠? Cũng như là ví dụ như nhiều người họ da họ bị mụn hay là bị nhăn nheo hoặc là bị xấu chẳng hạn thì họ đi quản lý da với cái mục tiêu là để làm cho da tốt hơn hay là cũng như là trở về cái làn da đẹp như ngày xưa chẳng hạn. 자, 그러면은 정상 피부가 어떤 피부인지 한번 먼저 보고 기준을 잡아놓고 닮아가도록 Và 노력할게요. tiếp theo đó là mọi người nhìn ở trong cái tờ PPT của mình ấy, cái phần da thường nhé, thì là mọi người cũng sẽ thấy được cái đặc trưng của da thường như thế nào thì mọi người có thể biết được. 자, 일단 정상 피부는 두 번째 보시게 되면 모공의 크기가 어떨까요? 모공의 크기가. Nhưng mọi người thử đoán xem là với da thường thì cái lỗ chân lông to hay là nhỏ? 우리가 원하는 경우에는 모공이 안 보였으면 좋겠죠. 우리는. Tất nhiên là đúng ạ, là nhỏ và tất nhiên là ai cũng vậy, ai cũng muốn là da của mình cái lỗ chân lông không nhìn thấy đúng không? Có nghĩa là 그럼 모공이 안 보인다라고 하면은 건성 피부예요. 건성 피부. và mọi người chính vì vậy như kiểu là ai cũng sẽ cũng muốn là kiểu da của mình cái lỗ chân lông nó bé hơn ấy. 자, 건성 피부도 정상은 아니에요. 그렇죠? Và ví dụ như cái dòng da khô thì nó không phải là da thường đúng không ạ? 그렇기 때문에 우리가 정상 피부는 모공이 조금은 보입니다. Và ví dụ như là những cái loại da thường thì có nhiều người là vẫn nhìn thấy được cái lỗ chân lông của họ. 그 다음에 볼 부위가 빨간 건 아니지만 살짝 살구 색깔. Và ví dụ như là ở cái phần mà má thì nó sẽ hơi ửng hồng một chút và cái màu da nó sẽ hơi ổn định và nước da nó hơi trong. 그 다음에 얼굴은 번들거릴까요? 안 번들거릴까요? Và cái nước da của mình là nó sẽ có nghĩa là nó sẽ ít nhạy cảm hơn ấy. T존은 조금 번들거려요. Và cái tiếp theo là cái khu vực chữ T ấy, nó sẽ hơi bóng một chút. 왜냐하면 우리 얼굴 중에서 T존은 피지선이 가장 큽니다. Bởi vì là cái khu vực chữ T ấy, thì là cái gọi là cái tuyến chất nhờn ấy, hoặc là cái tuyến gọi là mồ hôi nó sẽ nhiều hơn và 그렇지만 현재 우리 피부가 예민하진 않아요. và như mọi người cũng biết là cái da thường ấy thì nó sẽ ít nhạy cảm hơn. 그런데 피부는 자꾸 변화되기 때문에 나중에는 예민해질 소지가 있습니다. Nhưng mà nếu mà theo thời gian thì cái da của mình nó biến hóa hơn thì có nghĩa là cái loại da của mình nó sẽ thay đổi. 자, 그러면은 여드름은 보통 지성 피부에서 파생됐다고 보시면 돼요. Vâng, và tiếp theo là cái dòng da tiếp theo là cái da dầu. 자, 그러면 지성 피부 같은 경우에는 어떻게 있냐면 보통 종류가 여러 타입이 있습니다. Và như 지성 mọi người 피부. cũng biết là da dầu thì cũng có nhiều loại. 일단 피지가 많이 분비되는 유성 지루성. Cái loại đầu tiên là da tiết nhiều bã nhờn ạ. 그다음에 좀 건조한 지루성. Và tiếp theo là da khô nhưng mà cũng tiết ra cái bã nhờn ấy ạ. 그다음에 일반적으로 수분과 유분이 다 많은 일반 지성. Và tiếp theo là cái loại gọi là da dầu thường. 자, 그러면 우리가 유성 지루성 피부를 한번 볼게요. Và đầu tiên thì mình sẽ tìm hiểu về da tiết bã nhờn nhiều ạ. 이런 경우는 각질이 두껍고 Với cái trường hợp này thì mọi người cũng biết là cái lớp sừng da nó rất là dày. 얼굴이 지저분해 보이면서 유분이 많아요. Và cái tiếp theo đó là trên cái bề mặt da, có nghĩa là mình nhìn cái sức đề kháng của da nó yếu và cũng như là cái khả năng mà chống lại những cái vi khuẩn nặng kém. 그다음에 각질의 색깔이 약간 노리끼리하기 때문에 안색이 어둡고 칙칙해요. Và cái tiếp theo đó là cái màu da, cái sắc tố da nó sẽ không được gọi là 이런 경우는 나이를 먹은 사람보다는 젊은 사람, 그다음에 남자들이 많습니다. Và với cái trường hợp mà da tiết nhiều bã nhờn ấy thì thường là sẽ gặp nhiều ở nam giới ở độ tuổi ít tuổi hơn ấy. 그 이유는 뭐냐면 피지 분비를 관리하는 호르몬이 남성 호르몬이기 때문이에요. Tại vì là cái hormone ở nam giới ấy, là cái phần mà về gọi là bài tiết cái chất nhờn ấy nó sẽ nhiều hơn ấy.
그렇기 da mặt đấy ạ. 때문에 Vâng. 여드름이 만약에 생기는 피부 타입이라고 했을 때는 남성이 굉장히 여자보다 심한 여드름이 올라와요. Tại vì là rất là nhiều nam giới ấy, họ mắc cái chứng bệnh gọi là bệnh mụn nhưng mà thì là rất là gọi là nghiêm trọng ấy, có những cái mụn rất là lớn và viêm rất là nhiều. 왜냐하면 남성 호르몬인 안드로겐이 피지선을 자극합니다. Tại vì là cái da của họ, cái lớp sừng nó rất là dày, thế nên là khi mà cái chất nhờn nhiều ấy, thì có nghĩa là có nhiều cái khuẩn nạ trên da. 그러면 그 반대로 여러분들 혹시 화이트닝 기미 같은 경우 아시죠? 기미? Nhưng mọi người cũng biết là cái gọi là cái sắc tố da, hay là ví dụ như là da bị nám hay là như kiểu có nhiều cái đốm đen ấy. 아 나는 멜라닌이 너무 많아서 걱정이야. 손 들어보실래요 한번? Có ai ở đây lo lắng là da của mình có nhiều đốm đen hoặc có nhiều cái gọi là đốm đen hoặc là bị nám tàn nhang ạ? Ở đây có ai lo lắng về da này? 손 들어보세요. 네, 내려보세요. 자, 여자가 똑같은 시간 동안에 자외선을 받게 되면 남자보다 여자가 더 색소가 많이 올라와요. Và theo như cái nghiên cứu ấy, thì so với con trai ấy, thì con gái là cái da, cái sắc tố của mình nó sẽ dễ bị chuyển biến hơn, có nghĩa là cái sắc tố đen hoặc là như kiểu tàn nhang nám sẽ dễ bị nhiều hơn là con trai. 그 이유는 멜라닌을 형성하는 멜라노사이트라고 하는 세포가 표피의 기저층에 있습니다. Tại vì là nó sẽ còn phụ thuộc vào cái gọi là tế bào melanin ấy, sắc tố melanin, thì là ví dụ ở nữ như thế nào, ở nam như thế nào. 근데 그 색소를 자극하는 호르몬은 여성 호르몬이에요. Và ở phụ nữ thì là cái sắc tố melanin đấy có nghĩa là họ phản ứng nhiều hơn ấy. Chính vì vậy mà cái sắc tố da cũng như là cái những cái đốm đen ở da sẽ nhiều hơn. 그래서 여러분들이 혹시 임신을 하거나 그러면 기미가 많이 올라오죠. Thường là ví dụ như là khi mà mình có em bé hoặc là thì là da của mình nó sẽ thay đổi, có nghĩa là 그 이유는 뭐냐면 임신했을 때 여성 호르몬이 많아지기 때문에. và sau sinh hoặc là như kiểu có em bé thì là cái hormone ở trong người mình, nội tiết tố nó thay đổi á, thì là cái sắc tố da nó cũng sẽ thay đổi. 자, 그래서 여드름은 남성 호르몬이 원인이라고 말씀을 드렸고요. 그다음에 건조하면서 수분이 부족한 지성 피부가 있어요. Và tiếp theo nữa là da dầu thường, là ví dụ như là da bị khô nhưng mà vẫn thuộc vào dòng da dầu ấy. 자, 이런 피부가 이렇게 민감한 여드름으로 가기 쉽습니다. Và với cái dòng da này thì sẽ dẫn đến là theo cái abscess, là chính là từ nãy cô giáo đã giải thích ạ. 자, 이런 경우는 남자보다 여성이 더 심해요. Với cái trường hợp này thì so với con trai thì con gái là như kiểu có nghĩa là nặng hơn ấy. 그 이유 중에 하나가 뭐냐면 여자들은 보통은 또 화장을 하죠? 메이크업을 하죠? Tại vì là con gái thì thường là sẽ trang điểm nhiều. 그럼 메이크업을 닦아내려고 세안을 2번, 3번 반복해서 하죠? Và khi mà mình trang điểm nhiều thì mình cũng phải rửa mặt, đúng không ạ? Ví dụ mình tẩy trang mình rửa mặt nhiều lần, đúng không ạ? 그러다 보니까 더 피부가 수분이 부족해지는 경우가 Và khi mà 많습니다. mình rửa mặt làm sạch da nhiều lần thì cái gọi là cái độ ẩm của da nó sẽ bị mất đi nhiều ấy. 즉 지나친 세안이 여드름의 원인이 될 수도 있어요. Và chính vì vậy nó sẽ có thể dẫn tới trường hợp là ví dụ như là trường hợp là da khô nhưng mà vẫn tiết ra bã nhờn. 자, 그 다음에 우리가 가장 관리가 편안한 지성 피부예요. 수분과 유분이 다 많이 분비되는 지성 피부. Và cái cuối cùng là cái da dầu thường. Da dầu thường là cái da gọi là phổ biến. 자, 이러한 지성 피부 같은 경우에는 여드름으로만 가지 않는다면 굉장히 건강한 피부 타입이라고 볼 수 Và theo 있어요. cô giáo thì nếu như mà cái loại da dầu thường này, ví dụ như mà người ta không bị mụn chẳng hạn, thì nó là một cái loại da rất là khỏe. 자, 혹시 하고 있는 내용을 다 알고 계시기 때문에 지루하신지 한번 여쭤봐 주시겠어요? Cô giáo bảo là chắc là mọi người cũng mệt đúng không? Tại vì là đọc nhiều tài liệu quá nên là có mệt lắm không ạ? Không ạ. 괜찮으세요? 괜찮으니까. 네. 자, 그러면 우리가 일반 지성 피부 같은 경우에는 모공이 커요. Và với cái trường hợp mà da dầu thường ấy thì là cái lỗ chân lông của mình sẽ to hơn. 코라던가 요 옆이던가 모공이 굉장히 커요. Cái lỗ chân lông của mình nó sẽ thường sẽ to hơn. 자, 모공이 크다라는 이유는 뭐냐면 분비되는 피지 양이 많다는 거예요. Bởi vì là những cái mụn đầu đen hoặc là mụn đầu trắng ấy nó cũng sẽ dễ xuất hiện. 자, 그렇기 때문에 항상 표면이 번들번들거립니다. Vì vậy mà da của mình nó sẽ cảm thấy nó sẽ cũng hơi khó chịu ấy. 그리고 염증으로 되지 않은 코에 생기는 까만 블랙헤드나 얼굴에 생기는 화이트헤드가 많이 분포되어져 있어요. Và như đã nói là ví dụ như da dầu thường thì ở mũi sẽ xuất hiện nhiều cái những mụn đầu đen này hoặc là những cái gọi là mụn đầu trắng ấy. Thì mình cần phải điều trị riêng. 자, 여러분들이 보통은
이런 경우에는 지금 사춘기 번들거리는 지성 피부 여드름이라고 볼 수가 있고요. Mọi người có thể nhìn hình ảnh ở trên màn máy chiếu ạ. Đây là trường hợp trước khi điều trị và sau khi điều trị ạ. 대표적으로 피지가 많이 분비되면서 각질이 두꺼워서 생기는 Mọi người có thể thấy là 보시면 cái lớp 돼요. sừng của họ rất là dày. Cái da đầu tiên ấy, cái lớp sừng rất là dày. 자, 이런 경우에 한번 피부 속을 한번 들여다볼게요. 자, 피부 안을 보시게 되면 Mọi người nhìn vào cái hình ảnh mà cấu trúc bên trong của da nhá. 이거는 초음파라고 하는 기계로 피부 속을 들여다보는 Cái 거예요. đấy là họ dùng cái máy siêu âm da đấy, siêu âm da để họ xem là cái cấu trúc bên trong da như thế nào. 자, 이 모공에 염증이 생겼습니다. 염증이. Và cái lỗ chân lông này là nó xuất hiện cái viêm, cái tình trạng viêm. 보통은 이 위에 하얗게 생긴 부분 있죠? 이 하얗게 생긴 부분이 표피예요. Và bình thường khi mà nó xuất hiện ra thì nó sẽ có những cái hiện tượng là cái lớp trắng ấy xuất hiện ở bên ngoài ấy. 그다음에 이 초록 색깔하고 검은 색깔로 보이는 것이 진피입니다. 여기가. Đó thì mọi người có thể nhìn thấy là ở bên trong ví dụ những cái chấm xanh ấy, hoặc là chấm đen ấy. 그다음에 이 밑에 드문드문 초록색이 보이는 곳은 피하지방층이에요. Và cái tầng lớp cuối cùng ấy, tầng lớp hạ bì cuối cùng ấy thì nó cũng có những cái đốm xanh rất nhất định ạ. 정상적으로는 이 표피에 있는 이 색깔이 하얀 색깔이 일정하게 되어야지 젊고 건강한 피부고요. 만약에 여기가 찢어져 있으면 주름살이라고 보시면 돼요. Đấy. Có nghĩa là khi mà người ta siêu âm da, người ta nhìn như này thì người ta sẽ biết được là ví dụ như là da này khỏe hay không ấy, hay là tình trạng da như thế nào. 그다음에 진피는 이렇게 색깔이 아주 고르게 초록 색깔로 들어가야 탱탱하고 탄력 있는 피부예요. Và khi mà mọi người nhìn thấy cái phía tục lại là cái chấm đốm xanh ấy nó dày nhiều đúng không ạ? Nó có nghĩa cái da này nó có cái sự đàn hồi tốt. 근데 여기는 검게 보이시죠? Nhưng mà cái phía bên kia là cái đốm xanh nó ít hơn đúng không ạ? 검다라고 하는 건 뭐냐면은 서로 간에 상호 교환이 일어나지 않기 때문에 재생이 이루어지지 않아요. Thì ví dụ như là cái đốm xanh đấy mà nó sẽ ít hơn thì là có thể là trong da nó có cái sự đào thải hoặc là cái sự gọi là 그 이유는 gì 뭐냐면 đó nó không được tốt. 여기가 염증이 있는 모공 부위예요. Và cái khu vực đấy cũng chính là cái khu vực mà cái lỗ chân lông nó bị viêm ấy. 그래서 여드름이 있던 부위가 색소가 이렇게 생기는 경우가 있죠. 검게. Và như mọi người cũng biết là da, ví dụ như có những người da mụn ấy thì là cái sắc tố da nó cũng sẽ bị thay đổi. 그렇죠. 그 이유가 뭐냐면 여기가 재생이 안 되는 거예요. 여기 염증이 많다 보니까 모든 백혈구나 림프가 여기에 있는 세균, 우리가 아크네, 피 아크네라고 하는 세균과 싸우러 가서 여기 주변 자체가 재생이 안 되기 때문에 색소가 앉는 거예요. Và như mọi người cũng biết là cái khu vực mà ít đốm xanh đúng không ạ? Ở bên trái đấy là như kiểu do bên trong nó xuất hiện viêm ấy và nó có cái sự gọi là gọi những cái phản ứng không tốt xảy bên trong da, chính vì vậy mà nó sẽ dẫn đến là cái sắc tố bên ngoài da không được tốt. 자, 그런데 지금 이 같은 동일한 사람이죠. 동일한 모델인데 이 친구를 필링이라던가 그런 걸 통해서 새로운 색소가 재생되면서 염증 관리가 됐더니 아내가 어때요? Và 다 색깔이 초록색으로 바뀌었죠? và như mọi người cũng đã biết là ví dụ mọi người nhìn cái khu vực hình tròn ấy là cái khu vực của họ siêu âm da đấy thì là cái người này là ví dụ cấu trúc tái tạo da ở bên trong của họ như thế nào thì nó sẽ có ra cái hình ảnh này. 네. 그리고 이제 보통은 이렇게 여러분들이 여드름 같은 경우에는 이런 식으로다가 색소 같은 것이 않는 흉터가 남는 경우가 있어요. 이런 거는 나중에 관리가 끝나고 나면 깨끗하게 좋아질 수가 있습니다. Và có những người khi mà bị mụn ấy họ sẽ dễ để lại sẹo đúng không ạ? Thì nếu như mà mình quản lý tốt thì là da của mình nó sẽ đẹp như cái hình cuối cùng. 근데 염증이 너무 깊게 잡혀서 푹 파였다. 그런 경우에는 재생이 안 돼요. Nhưng mà có những cái người mà kiểu họ bị mụn, bị viêm quá nặng ấy thì là khi mà điều trị dù có điều trị tốt đến mấy thì nó cũng khó có thể phục hồi được về cái làn da bình thường. 자, 이런 경우에는 지성 피부가 아닌데 여드름이 생긴 경우예요. Ví dụ cái trường hợp này nhá, là da của bạn này không phải da dầu nhưng mà cũng xuất hiện mụn này. 그렇죠? 그런데 우리 중요한 건 뭐냐면 오랜 시간 동안 관리가 들어간 거지만 이렇게 생긴 염증, 이러한 염증을 만약에 손으로 계속 짰다. 그러면 흉터가 남는데 손으로 짠 게 아니라 관리를 통해서 좋아졌기 때문에 많이 흉터가 없이 좋아질 수가 Và 있습니다. với cái trường hợp này, ví dụ như mình quản lý da tốt và điều trị tốt ấy, thì là da nó cũng sẽ trở nên tốt hơn. 그래서 여드름 같은 경우에는 염증이 있는 여드름은 자꾸 짜는 건 좋지 않아요. Và cô giáo cũng khuyên là khi mà da mình bị mụn thì mình không nên lấy tay lạnh ấy. Nó sẽ không tốt. 자, 여기 이분 같은 경우에 아시아 사람인데
우리가 보통은 각질 제거 같은 것들을 통해서 관리가 들어가게 되면 이렇게 좋아질 수 있습니다. Và cái bạn này là người châu Á và sau khi mà điều trị thì cái da của bạn mà có nghĩa là trước nó rất là lạnh ấy thì sau lần điều trị đầu tiên nhá, lần điều trị đầu tiên thì cái da của bạn ấy cũng đã trở nên tốt hơn. 자, 그래서 제가 지금 말씀드리고자 하는 건 뭐냐면 피부 타입에 따라서 조금씩 다르게 관리가 들어가는 것이 맞는데요. 자, 우리가 중요한 건 뭐냐면 뭐든지 문제가 됐을 때는 이 문제를 해결하는 것도 좋지만 원인을 찾아야 되겠죠. Và như mọi người cũng biết là khi mà mình muốn giải quyết một vấn đề gì đó thì mình cần phải biết nguyên nhân đúng không ạ? Thì mình giải quyết nó mới được triệt để. 원인. 원인이라고 하는 거 한번 지성 피부 같은 게 원인을 한번 볼까요? 자, 고객이 와서 제 피부는 왜 번들거릴까요? 라고 만약에 물었으면 뭐라고 말해줘야 될까요? Bởi vì là đôi khi có những người họ đến phòng khám của mình họ điều trị da thì họ sẽ hay hỏi là tại sao ở da của tôi lại bị như thế này đúng không ạ? Hay là tại sao ở da của tôi nó lại nhờn hay là nhiều mụn như thế này đúng không ạ? Thì mình phải biết cái nguyên nhân mình giải thích cho gọi là cho bệnh nhân và 자, 일단 첫 번째 제일 중요한 건 피부 타입은 유전이에요. đầu tiên là có thể do cái gọi là cái gen da này, cái gen da là ví dụ có những người là cái gen của họ là bị như vậy rồi thì cái gen da nó cũng ảnh hưởng. 보통 83% 정도가 유전적인 요인이라고 보실 수가 있습니다. Và theo như nghiên cứu ấy, là tầm 83% là do cái gen da ấy. 그 다음에 나머지 한 17%, 20% 정도는 후천적으로 올 수 있는 거죠. Và tiếp theo nữa là cái phần trăm cuối cùng ấy là như kiểu là do những cái tác động khác nó ảnh hưởng đến da. 특히 여드름은 유전적인 요인이 굉장히 커요. Và đặc biệt là với cái dòng da mụn ấy thì là cái ảnh hưởng của cái gen da rất là lớn. 왜냐하면 호르몬 때문에 호르몬 불균형으로 오는 것이기 때문에 대부분 엄마와 아빠 중에서 한 분만 여드름이 있어도 자녀한테 그 유전되는 경우가 굉장히 Bởi vì 큽니다. cái sự thay đổi hormone ở bên trong mình ấy nó rất là quan trọng. Ví dụ như bố mẹ mà có người nào mà bị mụn chẳng hạn ấy thì thường con như 83% như con nói là con cũng sẽ cái da của nó cũng sẽ có gọi là cái dễ bị mụn sau này. 그 다음에 더운 여름과 추운 겨울 중에서 언제가 더 여드름이 심해질까요? Và theo mọi người thì mùa hè hay là mùa đông lạnh thì cái mụn nó sẽ phát triển mạnh mẽ hơn ạ. 여름. 그렇죠. 여름에 더운 기후가 피지 분비를 더 왕성하게 만들기 때문에 여드름이 심해져요. Nhưng mọi người nói cũng rất đúng ạ, đó là mùa hè thì cái da của mình nó sẽ bị mụn hơn. 그 다음에 우리가 여드름이 생기면은 피부 관리실을 가는 게 아니라 약을 쓰는 경우가 많죠. Và như mọi người cũng biết là có những người bị da mụn ấy không những là quản lý da bên ngoài mà họ còn cần phải sử dụng thuốc nữa đúng không ạ? 그래서 우리 연고 같은 거, 부신피질, 호르몬제, 코티솔 같은 연고를 바르게 되면 또 여드름이 더 심해지거나 아니면은 색소, 그 혈관이 확장되는 경우가 많아요. Hoặc là có những người thì thay vì dùng điều trị không thì họ sẽ phải bôi bên ngoài là bôi cái gọi là bôi cái thuốc mỡ ấy ạ, để bôi thuốc mỡ lên mụn ấy thì đôi khi có những người họ bôi thuốc mỡ xong thì cái da của họ lại còn bị chuyển sang cái sắc tố khác ấy. Đó thì nó có nhiều cái loại lắm. 한국은 병원에서 의사들이 자꾸 먹는 약을 주는데 피지를 말리는 약을 줘요. Nhưng mà ở Hàn Quốc ấy, thì bệnh viện hoặc là phòng khám thỉnh thoảng thì họ cũng cho uống thuốc ấy, uống thuốc bên trong ạ. 피지를 말리니까 효과가 되게 빨라요. Bởi vì là khi mà uống thuốc vào bên trong thì cái hiệu quả của nó cũng lại tăng rất là nhanh. 그런데 부작용이 굉장히 큽니다. Nhưng mà thực ra thì cái gì nó cũng có hai mặt, có nghĩa là khi uống thuốc bên trong hiệu quả nhanh thì nó cũng lại sẽ có một cái tác dụng phụ gì đó. 자, 그런 약은 어떤 사람한테만 권해야 되냐면 남자들 중에서 막 피지가 굉장히 많이 분비되는 남자들 그럴 때는 조금 줘야 돼요. Thường ấy, cái đối tượng mà phải sử dụng đến thuốc ấy, thì sẽ là con trai mà bị như kiểu bị lạnh ấy thì nó mới cần phải dùng đến. 근데 여자들 같은 경우에는 그 남성 호르몬이 많지 않기 때문에 그 정도도 피지가 많이 분비되지 않고 만약에 그 약을 먹게 되면 기형아 출산을 해요. Kìa. Ví dụ như con gái ấy, nếu như mà có những ai mà bắt buộc phải cần dùng đến cái thuốc đấy ấy, thì sau này sẽ dễ như kiểu sinh con bị dịch tật ấy. 그래서 만약에 내가 임신 계획이 있다라고 하면은 그런 약을 먹으면 안 Vì 되고요. vậy khi mà trước khi mà ví dụ bệnh nhân nào mà cần sử dụng cái thuốc đấy thì mình cần phải hỏi cái kế hoạch sinh nở của họ để mình như kiểu tư vấn phù hợp. 혹시라도 내가 그 약을 모르고 먹었는데 임신이 되었는데 먹었다. 그러면은 한국에서 그냥 낙태를 시켜요. Và ví dụ như ở Hàn Quốc chẳng hạn có những người họ uống nhưng mà nó lại ngoài cái kế hoạch sinh nở của họ, nghĩa là họ không biết là họ có em bé thì ở Hàn thì bắt buộc là họ phải bỏ em bé đấy đi. 만약에 그 약을 먹었다 하면은 적어도 6개월 동안은 임신을 하시면 안 돼요. Ví dụ như sau khi uống cái thuốc đấy nhá, trong vòng 6 tháng sau là cũng không nên có em bé ngay. 그다음에 굉장히 독하기 때문에 그 약을 먹게 되면 간이 많이
안 좋아질 수 Bởi 있어요. vì cái thuốc đấy ấy, thì nó có cái tác dụng phụ nó không tốt cho gan ấy và nó có 근데 ảnh hưởng 이제 rất là mạnh. 아쉬운 거는 한국에서 그런 약을 먹는 여자들이 많아요, 요즘에. Nhưng mà thực tế theo cái tình hình hiện nay của Hàn Quốc ấy, thì phụ nữ Hàn Quốc uống cái thuốc đấy rất là nhiều. 자, 그러면은 제일 중요한 거는 시간이 좀 걸리더라도 피부 관리실에서 화장품으로 관리를 받는 게 가장 안전하겠죠. Và nhưng mà tất nhiên là theo cô giáo nghĩ thì là sau này ví dụ bên Việt Nam mình có gặp những trường hợp bệnh nhân như thế thì thôi mình cứ quản lý gọi là đều đặn ấy cho khách hàng và sử dụng kết hợp cả dưỡng ở nhà nữa thì sẽ hiệu quả. 자, 그래서 지성 피부든 여드름 피부든 중요한 건 뭐냐면 관리의 어떤 목적 같은 경우에는 옆에 보시면 논 포메도제닉이라고 써 있어요. 논 포메도제닉이 뭘까요? Mọi người nhìn vào cái slide mà cái chỗ treatment for oily skin ấy, thì mọi người nhìn cái dòng đầu tiên đấy là sử dụng các sản phẩm dành riêng cho kiểm soát tiết bã nhờn là non-comedogenic ấy, đúng không ạ? 저거는 우리가 여드름을 유발하는 성분이 들어가 있지 않은 화장품. Với cái dòng này là như kiểu là cái gọi là sẽ kiểm soát được cái tiết bã nhờn dành cho những người bị da mụn. 예를 들면은 여드름 피부도 뭔가 기초 화장품을 바르긴 발라야겠죠. 그런데 거기에 만약에 크림 같은 성분이 모공을 막는 것들이 들어있다. 아니면은 뭐 자외선차단제 유분이 강한 걸 쓴다. 그러면 여드름이 유발될 수 있으니까 여드름 전용 제품을 써주시라는 거예요. Ví dụ như là khi mình dùng mỹ phẩm chẳng hạn hay là mình dùng những cái dòng kem dưỡng nào đó mà nó có thể tạo có nghĩa là sẽ gây mụn ra chẳng hạn thì cái dòng cái biện pháp đầu tiên ấy thì nó sẽ giúp cho gọi là hạn chế bị mụn nhé. 그다음에 피지 분비를 감소시켜주면서 수분은 좀 많이 주는 화장품. Và với cái dòng này thì sẽ không những là điều trị mụn mà sẽ còn cung cấp cái độ ẩm tốt cho da. 단순히 알코올이 많이 들어가서 피지만 감소시키는 화장품을 쓰게 되면 나중에 아크네 센시티브로 갈 수가 있어요. Bởi vì là nếu như mà khi mình điều trị da mụn ấy mà mình chỉ dùng những cái dòng mà nó có nhiều cái gọi theo em hiểu là có nhiều cái gọi độ cồn ấy, dòng cồn ấy thì là nó sẽ dễ dẫn ra đến cái trường hợp là da bị nhạy cảm. 그래서 여드름 관리는 6개월, 1년 이상 가는 경우가 많기 때문에 우리가 계속 뭔가를 빼앗는 제품을 쓰면 안 되고 거기에다 수분을 많이 주는 화장품을 써주시는 게 되게 중요하다. Vì vậy là cái việc mà lựa chọn cái dòng sản phẩm là để quản lý cho da mụn thì rất là quan trọng. 근데 만약에 여드름이 있는데 되게 예민하고 염증도 있어요. 그러면 어떤 제품을 먼저 써주면 좋을까요? Và theo mọi người nhá, ví dụ như da thì bị mụn này rất là nhiều mà lại còn mẫn cảm nữa thì cái dòng sản phẩm nào mình nên sử dụng? 자, 아크네하고 센시티브 뭐를 먼저 관리해야 될까요? Thì ví dụ như là da mẫn cảm mình quản lý trước hay là sẽ quản lý mụn trước? Có nghĩa là ví dụ da nhạy cảm và da mụn thì sẽ quản lý cái Theo em thì với một cái làn da bị mẫn cảm và bị mụn thì nên giải quyết cái vấn đề là mẫn cảm trước, và khi cái làn da đó khỏe xong rồi thì mình sẽ giải quyết cái vấn đề mụn sau ạ. 이번 생각에는 만약 그 아생 경우에는 그냥 센시티브 거 먼저 치료하고 그 후에 맞아요. 예, 왜냐하면 우리가 예민하잖아요. 그 우리 아기들이 예민하면 밤에 울고 밥도 안 먹죠. 그럼 피가 안 울죠. 피부도 똑같아요. Tại vì cô giáo bảo là bạn trả lời rất là tốt. Tại vì là khi mà da mình mẫn cảm cũng như là như kiểu một đứa trẻ, ví dụ nó bị da nó làm sao đó chẳng hạn thì nó sẽ mất ăn mất ngủ rồi là như kiểu cái ảnh hưởng đến chiều cao, ảnh hưởng đến sức khỏe. Chính vì vậy là mình sẽ làm cho da trở về cái trạng thái bình thường và sau đó thì mình sẽ điều trị mụn. 처음에는 예민하지 않았는데 여드름 관리를 하다 보면은 예민해지는 게 보통이에요. Tại vì là nhưng mọi người cũng biết là khi mà điều trị da mụn thì có rất là nhiều da họ bị mẫn cảm đúng không ạ? 왜냐하면 염증도 잡아야 되고 그러면서 여드름을 짜야 되고 자극을 주다 보니까 멀쩡하던 얼굴이 여드름 관리를 하다 보면 나중에 예민해지거든요. Và như cô giáo cũng đã nói là khi mà mình điều trị phác đồ này cũng như quản lý da thì có những người đấy là ví dụ da mụn thì sẽ chuyển da nhạy cảm hoặc là da nhạy cảm thì sẽ lại trở lên có nghĩa là nó mẫn cảm hơn ấy. 그때는 압출을 하시지 마시고 계속 수분을 주고 진정을 시켜주는 화장품을 계속 사용해 주시면서 피부를 면역을 좋게 만들어요. Và trong những cái trường hợp mà da yếu ấy, thì mình phải làm cho da nó khỏe hơn, da có cái sức đề kháng hơn thì mình sẽ phải có những cái dòng gọi là dòng sản phẩm nhất định để sử dụng. 또 우리 학생들도 보면 얼굴이 하얗고 여드름이 생기지 않을 피부인데도 불구하고 여드름을 짜서 얼굴이 흉터가 잔뜩 있는 친구들이 있어요. Có những người thì da của họ rất là trắng, thế nhưng mà dù là họ không có mụn nhưng mà bởi vì là họ hay có cái thói quen ví dụ như lặn mụn ấy thì lại để lại cái sẹo trên mặt rất là dễ. 자, 그거는 다 고객들이 어떻게 생각하냐면 여드름은 짜야 되는 거다. 짜야지 좋아지는 거라고 생각하고 무조건 올라오면 짜는 것부터 먼저 해요.
có nhiều người họ hay có cái thói quen là cứ thấy mụn cái là họ cho tay lên lặn luôn ấy, đúng không ạ? Đấy thì cái thói quen đấy không tốt. 그 다음에 우리가 관리실을 가서도 뭔가 집에서 자르면 안 되지만 관리실에 가면은 나를 짜줘야지만 된다고 생각해요. 그러니까 무조건 여드름을 짜러 관리실을 가요. Có những người thì họ bị mụn, họ cũng nghĩ là phải đi đến cái spa trị liệu, là cái điều đầu tiên là để cho họ lặn mụn ra. Có nghĩa cái khái niệm họ hiểu thì nó hơi bị lệch lạc ấy. Đó, có những người họ nghĩ như vậy. 근데 여드름은 짤 여드름이 있고 짜면 안 되는 여드름이 있는 거 알고 계시죠? Và như mọi người cũng biết là có những cái mụn mình có thể lặn được, cũng có những cái mụn mình không thể lặn được, đúng không ạ? 그런데 관리사가 볼 때 한 두세 개만 짰는데 고객은 돈을 냈으니까 몇 개 더 짜주세요라고 얘기를 하거든요. Có nhiều vị khách thì họ không hiểu là như kiểu có cái mụn lặn được, có cái không lặn được, thì khi mà họ trả một số tiền ra, họ đến phòng khám thì họ luôn yêu cầu là ví dụ phải lặn hết ra cho họ, kiểu như vậy, dù là bác sĩ đã khuyên là cái này thì lên lặn, cái kia không lên lặn. 그러면은 여드름이 관리가 되는 게 아니라 더 심해질 수가 있고, 여드름을 짜게 되면, 많이 짜게 되면 반드시 2차 감염이 생겨요. Và như mọi người cũng biết là khi mà mình dùng tay lặn mụn nhiều, hoặc là kể cả mình lặn thủ công ấy, thì nó cũng sẽ dễ đến tình trạng là viêm da. 예, 그렇기 때문에 짜는 거에 집중하시지 마시고 여드름의 염증을 화장품을 이용해서 가라앉혀 주는 것을 목적으로 해라. Và như bên mình là làm về spa thì mình phải biết là cái mục đích của mình trị mụn không phải là mình lặn mụn ra, đúng không ạ? Mà cái mục đích của mình trị mụn là mình điều trị từ chuyên sâu bên trong, là để giảm viêm, giảm mụn như vậy. 자, 그렇기 때문에 제가 지금 말씀드렸던 것처럼 여드름 아니면 뾰루지 이런 게 올라왔을 때 가장 중요한 거는 압출, 짜는 게 중요한 게 아니라 흉터가 생기거나 짰던 자리가 색소가 생기면 안 되게 관리를 하는 게 중요하다. Và chính vì vậy là trong cái phần mục giảng của cô giáo, mọi người đọc ở dòng số 2 và dòng số 3 ấy, cái trang PP ấy, là mọi người cũng sẽ thấy là ví dụ như để không để lại sẹo này, hoặc là làm tăng sắc tố da khi bị mụn trứng cá hoặc mụn nhọt đấy, thì không nên dùng tay lặn mụn đó. Và trong cái PPT đó là sẽ có hết như vậy. 그 다음에 제가 예민해지지 않게 하기 위해서는 수분을 많이 주라고 말씀을 드렸죠. Và như cô giáo cũng đã nói là kể cả mình điều trị mụn thì mình cũng phải cung cấp độ ẩm cho da. 근데 수분을 준다라고 생각하면 많은 사람들이 이렇게 토닉을 많이 바르면 된다고 생각을 하는데 그렇게 생각하시나요 혹시? Có nhiều người thì họ hay suy nghĩ là muốn cung cấp độ ẩm tốt cho da thì dùng nhiều cái bước tonic ấy. Tonic ấy thì là mọi người có suy nghĩ như vậy không ạ? 토닉을 바르면 피부가 촉촉해질까요? Mọi người có nghĩ là nếu mà mình dùng nhiều cái bước tonic ấy thì là da nó sẽ ẩm, nó sẽ bóng hơn không ạ? 그러면 토닉을 왜 쓰세요? Vậy tại sao mà mình lại phải cần cái bước tonic vậy ạ? Xin mời bạn Master nào. 얘기해봐 주세요. 한번. Mọi người cứ nói thoải mái và em xin gì. Xin mời bạn đi. 누가 얘기해 주시겠어요? 토닉을 왜 쓰는지? Xin mời Xuân đi. Em xin phép được trả lời câu hỏi của cô. Theo em thì chúng ta cái việc là bổ sung độ ẩm cho da ấy thì không phụ thuộc vào cái bước tonic ấy. Bước tonic này thì nó có tác dụng là sẽ giúp cân bằng độ pH trên da của mình sau khi mà mình làm sạch qua cleansing nhá. Đấy. Còn cái việc là bổ sung độ ẩm á, thì sẽ vào bước kem rửa ẩm. 오케이. 이분 생각에는 그냥 우리 얼굴 클렌징 한 후에 그냥 pH 그거는 pH. 좀 그 밸런스 pH 되잖아요. 밸런스에. 그래서 그 토닉 필요한데 근데 만약 그 수분 공급하면 좀 다른 거예요. 맞아요. 첫 번째는 감사합니다. 우리가 토닉을 보통은 그러기 때문에 바르는 게 아니라 닦아내시죠. 그렇죠? 닦아내죠. 다시. 우리가 토닉을 그렇기 때문에 네. 다뤄서 얼굴에 바르는 게 아니라 솜에 묻혀서 닦아내죠. Thường là ví dụ như mọi người dùng cái bước tonic ấy, mọi người sẽ cho ra tay và sau đó vỗ lên da, hay là sẽ cho ra mông và sau đó thấm lên da. 그렇죠? 맞아요. 예. 그렇기 때문에 지금 이 말도 굉장히 중요한 부분이고요. pH 밸런스 이것도 설명하려면 굉장히 오래 걸리긴 하지만 굉장히 중요해요. 특히 여드름 피부는 pH 밸런스가 안 맞는 피부예요. Và như bạn gì vừa rồi đã nói là cái cân bằng độ pH hay là cái này bước này rất là quan trọng. 그 다음에 사용하는 또 중요한 건 뭐냐면은 또 한 번 클렌징을 하는 거예요. 왜냐하면 클렌징을 하고 났을 때 남아있는 잔여물을 한 번 닦아내는 목적으로 사용을 하고 그 다음에 pH 밸런스를 맞춰주는 역할을 하는 거예요. Và như mọi người cũng biết là mình ví dụ mình rửa mặt nhiều lần, đúng không ạ? Thì là cái độ pH của mình cần phải cân bằng. Chính vì vậy mà cái bước mà cân bằng pH cho da rất là quan trọng.
그렇지만 모이스처라이징이라고 하는 보습을 주는 효과도 조금은 기대할 수 있지만 굉장히 적다. 얘는 굉장히 적다. Và với cái bước mà tonic này thì tất nhiên là nó cũng sẽ có một cái chút nào đó gọi là cung cấp độ ẩm cho da, nhưng mà nó không phải là nhiều, nó chỉ là một chút. 그런데 제가 왜 갑자기 토닉 얘기를 하느냐면요. Nhưng mà 갑자기. tại vì sao cô giáo tự nhiên lại nói về cái bước tonic ạ? 왜냐하면 이게 보통 토닉을 사용하는 목적인데 여드름 피부 같은 경우에는 사용하는 토닉에 알코올이 들어있어요. Và với mọi người cũng biết là với cái dòng da mụn ấy, khi mà mình sử dụng cái bước thứ hai, cái dòng tonic ấy, thường nó sẽ có cái chất alcohol ở trong cái đấy ạ. 자, 이 알코올이 들어가 있는 이유는 뭐냐면 한번 항균 항염 효과, 퓨리파잉 효과가 있습니다. Khi mà dùng cái bước thứ hai tonic ấy mà có cái thành phần alcohol ấy ạ, thì là nó sẽ gọi là làm sạch da thêm ấy ạ, có nghĩa gọi là làm sạch sâu những cái khuẩn ở bên trong da. 물론 화장품이기 때문에 많은 고객들은 알코올 냄새 싫어하죠? Có rất nhiều người thì họ không thích cái mùi cồn, đúng không ạ? Cái mùi alcohol này. 그 알코올이 싸요, 비싸요? Và theo mọi người thì cái alcohol này rẻ hay là đắt ạ? 병원에 예, 싸요. 병원에 가게 되면 병원에 가게 되면은 알코올 냄새가 나도 상관없어요. 고객들은 그렇게 생각해요. 그런데 피부 관리실에서 알코올 냄새 나면 굉장히 싫어해요. Có nhiều người họ đi đến cái phòng điều trị da ấy, họ không thích cái mùi cồn này, có nghĩa bởi vì là họ không hợp ấy. 그렇기 때문에 뭐 화장품에다가 집어넣을 때는 화장품이 저렴할 때는 알코올이 들어가는 토닉을 여드름은 써주셔야 되겠지만 알코올 대용품인 식물 성분을 집어넣기도 해요. Vì vậy mà khi mà mình lựa chọn cái dòng sản phẩm để gọi là bước quản lý da bước thứ hai thì mình phải lựa chọn cái sản phẩm mà có cái thành phần alcohol nó phù hợp đấy. 제가 PPT에 적어놓은 거를 간단하게 나중에 보시면 아시겠지만 보통 어떤 성분을 쓰냐면 하마멜리스. Ở trong cái PPT này mọi người nhìn chắc là sẽ có một cái gọi là thành phần cô giáo ghi là hamamelis. 나중에 보시고 칠판 보세요. Mọi người sẽ tìm sau nha. Bây giờ mọi người sẽ nhìn lên bảng để cô giáo giải thích thêm ạ. 자, 우리가 화장품은 비싼 것도 있고 싼 것도 있어요. 근데 중요한 건 뭐냐면 여드름은 이렇게 퓨리파잉이라고 하는 항균 항염 효과를 줘야 되거든요. Và như mọi người cũng biết là mỹ phẩm thì có loại đắt loại rẻ, đúng không ạ? Thế nhưng mà khi mà mình điều trị một cái dòng da nào đó thì mình phải cần đi tìm cái loại phù hợp và nó có cái thành phần 그래서 phù hợp. 우리가 코로나 때문에 손 소독제를 많이 썼잖아요. 손 소독제. 이 손 소독제에 들어가 있는 것이 한 75% 정도 알코올이에요. 이게 가장 균을 죽이는 효과가 커요. Nhưng mọi người cũng biết là ví dụ như trong cái đợt dịch corona hoặc là mình muốn khử trùng tay ấy, thì trong cái này hầu như là 70% là sẽ có hàm lượng cồn. 자, 그런데 중요한 건 뭐냐면 여드름 피부에다가 얘를 사용하게 되면 너무 건조해지고 너무 독하죠. Và khi mà mình rửa tay nhiều, đúng không ạ, thì mình sẽ cảm thấy nó rất là khô, đúng không ạ? 그리고 고객은 내 얼굴에다가 알코올 다는 걸 되게 싫어해요. Và vì vậy nhiều người khi mà sử dụng những cái sản phẩm mà nó có nhiều cồn lên mặt ấy, thì là họ rất là không thích, bởi vì nó là làm cho da khô hơn. 그래서 우리가 토닉에다가는 이렇게 하마멜리스라고 하는 아니면은 위치에질이라고 한 나무예요, 나무. Với cái gọi là witch hazel này, nó là một cái thành phần của loại 여기에 cây. 있는 성분이 탄닌이라고 하는 성분이 들어있기 때문에 Bởi vì 알코올 대신 쓸 수 trong cái 있어요. loại cây này nó có một cái thành phần là tannin. 예, 그래서 비록 이런 성분이 아닐지라도 탄닌 성분이 들어가 있는 걸 써주시면 좋고요. 이 하마멜리스는 항균 효과도 있지만 플러스 진정 효과도 줄 수 있어요. Và khi mà mình sử dụng cái sản phẩm ấy mà nó có cái thành phần là hamamelis hoặc là tannin ấy, thì nó sẽ rất là tốt cho da nhé. 그래서 여러분들이 여드름 피부일 경우에는 토닉 사용이 굉장히 중요하다. 왜냐하면 여드름이 있는 부위의 염증이 가라앉아야 되기 때문에 이 염증 있는 부위에다가는 이러한 성분이 들어가 있는 토닉을 꼭 사용해 주세요. Và với cái da mụn thì cô giáo khuyên là cái bước thứ hai mà mình tonic da thì mình nên sử dụng cái dòng sản phẩm mà có chứa hamamelis và tannin ạ. 예, 그 다음에 PPT 보시게 되면 종합 비타민 B라고 하는 비타민 B 컴플렉스를 제가 써놨어요. Và cái tiếp theo đó mọi người nhìn ở trong slide ấy là có cái cô giáo ghi là sử dụng cái vitamin B tổng hợp ấy ạ. 자, 우리가 여러분들 여드름이 있는 경우에 비타민 B 컴플렉스가 들어가 있는 화장품이나 음식을 먹어야 된다는 걸 혹시 알고 계시나요? Và chắc là mọi người cũng biết là ví dụ như vitamin B thì mình có thể sử dụng trong thực phẩm hoặc là những cái mỹ phẩm có, đúng không ạ? 여러분들이 주신 타임테이블을 보게 되면 영양제에 대한 것도 요청을 했기 때문에 제가 말씀을 드리는데
비타민 B는 수용성 비타민이에요. 수용성. Và với cái loại vitamin này nó cũng có nhiều dòng, thế nhưng mà mình sẽ sử dụng cái dòng nào mà nó phù hợp nhất. 우리가 간혹가다 이런 질문을 해요. 음식이 여드름을 유발하는 게 있나요? 여드름에 안 좋은 음식이 있나요? 라고 물어보는 경우가 있죠. Và theo mọi người cũng biết là mình sẽ hay có cái câu hỏi là ăn gì mà dễ bị mụn đấy đúng không ạ? Ví dụ như là tại vì ăn gì mà da bị mụn đấy đúng không ạ? 있나요? Có đúng không ạ? Ở Việt Nam 어떤 음식 있어요? vậy theo mọi 베트남에? người nghĩ là cái món gì mà 예, dễ hay 말씀해봐 주세요. 어떤 음식이 안 좋을까요? 매운 거, 매운 거, 예, 또 단 거, 단 거, 네, 예. 설탕 그런 거. 그렇죠. 예, 맞아요. 이렇게 나라마다 조금 차이가 있는데 이제 뭐 우리가 보통은 여드름은 피지가 많이 분비되는 거니까 어떤 사람들은 고기를 먹으면 안 돼라고 말하는 사람도 있어요. 고기. Có những người thì họ ăn thịt thôi cũng bị mụn ạ. Vâng. 뭐 그것도 일리가 있지만 일반 단백질이 많은 고기나 그런 거는 문제가 안 되는데 아까 말씀하신 것처럼 정제된 설탕, 그렇죠? 그다음에 매운 음식은 왜 안 좋을까요? Và theo mọi người vì sao cái món cay đấy mà lại làm cho mình bị mụn à? Món ăn cay ấy lại bị mụn ạ. Thì thực ra thì theo sự hiểu biết của tôi thì thức ăn không có gây cho bị mụn, nhưng do cái cơ thể của cái người đó, ví dụ như người ta đang bị tăng tiết dầu, rối loạn nội tiết tố thì cái thức ăn này khi ăn vào nó đào thải không hết, nó gây lên nóng, nó gọi là hay là tăng tiết dầu, có nghĩa là nó sẽ làm cho những cái chức năng trong cơ thể nó bị rối loạn và nó chuyển đổi, nên nó dẫn đến cái trạng thái là da mình bị mụn. 이번 생각에는 그냥 매운 거 많이 먹으면 몸속에 뜨거워지고 그리고 그렇죠. 그냥 네. 그리고 그냥 아무튼 많이 먹으면 그냥 안에 그냥 소화도 너무 잘 되지 않아서 맞습니다. 그래서 우리가 매운 음식, 뭐 카레나 고춧가루, 칠리 이런 것들은 여드름에 안 좋아요. 땀을 확 흘리거나 열이 나거나 그런 것들이 안 좋아요. 염증에. Như chị giải thích rất là đúng ấy, bởi vì là có nghĩa là khi mình sử dụng cái đồ nóng nhiều ấy thì một phần là ví dụ như trong cơ thể mình nó tiếp nhận không hết, nó không chuyển hóa tốt thì nó cũng sẽ dẫn đến là mình gọi là tiết ra bã nhờn nhiều thì mình cũng sẽ dễ bị mụn này. Nhưng cũng có những người là nó không phải là do cơ địa mà do đồ ăn, ví dụ như họ ăn đồ nóng họ bị mụn, có những người là họ như vậy. 그 다음에 한국은, 예, 베트남은 모르겠지만 요즘 한국 젊은 친구들은 음식을 인스턴트를 굉장히 좋아해요. Và ở Việt Nam thì em cũng không biết, nhưng mà ở bên Hàn ấy là gần đây là giới trẻ họ hay ăn cái đồ ăn nhanh ấy ạ. 자, 여드름에 안 좋은 음식이 대표적으로 인스턴트가 우리 한국 사람들이 좋아하는 거 라면이라던가 Ví dụ như là mì tôm này, 라면 아니면은 햄버거, 피자. hoặc là ví dụ như là những cái bánh hamburger, pizza đấy. 자, 그런 것들이 여드름에 안 좋은 거는 기름이 안 좋아서도 있지만 좋은 영양 성분이 없기 때문이기도 해요. Bởi vì những cái thức ăn đấy thì tất nhiên là nó có những cái thành phần mà ví dụ như nó không hợp với cả cái cơ địa của người đấy chẳng hạn, hoặc là cũng đôi khi là do cái dầu mỡ chẳng hạn, hoặc đôi khi là nó nhiều cái nguyên nhân, ví dụ cũng là do cái người đấy họ không hợp món ăn đấy thì họ cũng rất là bị mụn. 보통은 우리가 피부에 안 좋으니까 이거 먹지 말아라 저거 먹지 말아라 하면은 먹을 게 없죠. Thường là mọi người cũng thấy là có nhiều người thì họ hay suy nghĩ là đừng ăn cái này để đỡ bị mụn nhỉ, hoặc là ăn cái này thì sẽ dễ bị mụn, kiểu như 너무 vậy. 스트레스를 받아요. Có nhiều người chính vì có cái quan niệm là bởi vì thức ăn như thế này thế kia nên là cũng dễ bị stress ấy. Ví dụ như là không biết là nên ăn gì kiểu như vậy. 자, 스트레스도 여드름의 원인이에요. Nhưng mà đến khi bị stress thì lại càng bị mụn nhiều hơn, tại vì là cái nguyên nhân stress thì nó lại gây mụn nhiều. Và 스트레스 호르몬이 피지선을 자극하거든요. bởi vì là cái stress ấy nó làm cho cái hormone nội tiết của mình nó không tốt lên ấy, thì là cái mụn nó lại. 자, 그래서 고객하고 상담하실 때는 먹지 말아라라고 하는 것보다는 먹어서 좋은 음식을 말씀해 주세요. Vì vậy là ví dụ như thay vì mình nói là đừng ăn cái này đừng ăn cái kia thì mình nên ăn cái mà hợp với mình và cái món ăn nào mà mình cảm thấy mình thích nhưng mà nó vẫn tốt cho cơ thể và tốt cho da của mình thì mình ăn. 라면, 햄버거, 피자, 매운 거 먹지 마세요라고 하면 스트레스를 받지만 요런 거 드세요라고 하면 스트레스 덜 받거든요. Thay vì mình nói là đừng ăn hamburger hay là pizza đồ ăn nhanh thì mình nói là bạn nên ăn nhiều món có rau này hay là ăn những cái món này tốt cho sức khỏe này thì là mình sẽ đỡ stress hơn đấy. 그 대표적인 게 비타민 B가 많이 들어있는 음식을 권해주시면 좋은데요. Và những cái món ăn mà có nhiều thành phần vitamin B ấy, mình sử dụng cũng rất là tốt cho da. 모든 비타민 B, B1, B2, B6, B12 모든 비타민 B군은 여드름에 좋습니다. Và tất cả những cái thành phần hàm lượng mà chứa vitamin B ấy, thì là đều tốt cho da bị mụn nhá. 그리고 화장품 성분에도 많이 사용됩니다. 여드름 화장품이.
Và kể cả những cái dòng mỹ phẩm trị mụn ấy là họ cũng có nhiều cái thành phần của vitamin B. 왜냐하면 대표적으로 종합 비타민 B는 피지를 조절해주고 유수분 밸런스를 맞춰주는 역할을 해줘요. Bởi vì là những cái dòng sản phẩm mà có cái thành phần vitamin B ấy, nó cũng sẽ giúp như kiểu là điều tiết cái da của mình, cái tầng lớp cái thành phần mà chất nhờn của da cũng như là cái lớp sừng nó sẽ tốt hơn. 그리고 비타민 B가 부족하게 되면 피부의 전반적인 대사 활동이 떨어지기 때문에 여드름이 생긴다거나 아니면 새로운 세포의 재생이 안 되기 때문에 여드름 관리에 굉장히 치명적이에요. Nếu như mà mình bị thiếu hụt vitamin B ấy, thì là cái thứ nhất là sẽ dễ bị mụn, cái tiếp theo là nó sẽ thiếu những cái thành phần như kiểu để giúp cho da mình nó sẽ tái tạo tốt hơn ấy. 그래서 독일 같은 경우에는 여드름 관리를 할 때 마트에 가서 뭘 사 먹으라고 하냐면 독일 맥주 효모를 사 먹으라고 그래요. Vì vậy khi mà ví dụ như mình đi chợ hoặc là đi mua sắm ấy, thì mình sẽ mua những cái sản phẩm nào mà có chứa nhiều cái thành phần vitamin B. 그 맥주 효모가 알약처럼 되어서 식품으로 독일은 슈퍼에서 파는데 그게 비타민 B 덩어리예요. Ví dụ như nó cũng sẽ có những cái thành phần nhất định, ví dụ như là cái đấy thì nó tùy từng nước, từng nơi khác nhau. Ở Việt Nam nó cũng có những cái sản phẩm mà có chứa nhiều vitamin B chẳng hạn. 그다음에 여러분들 요즘에는 한국에는 맥주 효모가 탈모에도 좋다라고 해서 뭐 화장품이나 샴푸나 영양제로 많이 나오고 있습니다. 맥주 효모가. Và như mọi người cũng biết là ví dụ như là trong bia ấy, bia nó cũng có một số cái thành phần gọi là vitamin B ấy, thì đôi khi là sản xuất dầu gội đầu hay là sản xuất mỹ phẩm thì họ cũng sẽ cho một vài cái thành phần gọi là tương 이게 요즘 한국 화장품의 트렌드가 맥주 효모예요. Vì vậy mà có đôi khi ở Hàn nó cũng có những cái xu thế là ví dụ như là sử dụng những cái sản phẩm mà có cái thành phần chứa nhiều vitamin B1. 그거는 탈모뿐만이 아니라 모든 피부, 그다음에 손톱, 머리카락 다 좋습니다. Không những là tốt cho da mà còn tốt cho móng tay, tốt cho tóc này, rồi tốt cho toàn thể cơ địa. 간단하게 비타민 B에 대해서 말씀을 드리면 다 화장품에 사용되는 성분입니다. Và với vitamin B thì mình cũng có nhiều dòng mỹ phẩm có chứa vitamin B để sử dụng. 자, 일단 B1 같은 경우에는 부족하게 되면 다른 거 말고 피부에 대한 것만 말씀을 드릴게요. B1은 부족하게 되면 여드름이 생기기가 쉬워요. Và với cái thành phần vitamin B1 mà thiếu hụt ấy, thì là mình sẽ rất dễ bị mụn ạ. 근데 이제 함유되어져 있는 식품을 보게 되면은 한국은 쌀이 주식인데 쌀 중에서도 통곡물, 껍질이 있는 쌀 눈이 있는 것들. Ví dụ như ở Hàn ấy, thì là những cái thực phẩm mà chứa vitamin B1 mà mọi người hay ăn nhiều là cái cám gạo, lúa mạch ấy, hoặc là các loại đậu, lúa mì ấy, nguyên hạt ấy. 네, 이런 거 보시고 여러분들도 한번 베트남에서 활용해 보시면 좋을 것 같고요. 그다음에 B2 같은 경우에는 역시 부족해지게 되면 각질이 두꺼워지다 보니까 피지 분비가 원활하게 잘 되지 못하고 여드름, 피부염, 습진 이런 게 생기기가 쉽습니다. Hoặc là ví dụ như khi mà mình thiếu hụt vitamin B2 ấy, thì cái tế bào da chết của da nó trở nên dày hơn này, ví dụ dễ gây mụn hơn, mụn viêm, rồi là da sẽ dễ bị mẫn cảm, rồi viêm da ấy. 그 다음에 B3 같은 경우에는 일명 나이아신 아마이드라고 하는 화장품 성분으로 사용이 되는데 쟤는 여드름에도 좋지만 우리나라는 식약처에서 공식 인증된 화이트닝 성분이 있기도 해요. Và với cái thành phần mà vitamin B3 ấy, thì là họ sẽ sử dụng chuyên về làm trắng ấy. 그 다음에 비타민 B5는 정말 여러분이 꼭 아셔야 되는 화장품 성분이에요. Và với cái thành phần mà mỹ phẩm mà chứa vitamin B5 ấy, thì mình cũng nên sử dụng và lên tìm hiểu nhé. 자, 일명 화장품 성분으로는 판테놀이라고 합니다. 판테놀. Người ta hay gọi cái vitamin B5 là panthenol ấy. 판테놀은 우리가 여드름 피부뿐만이 아니라 민감한 피부에 정말 좋은 효과를 줘요. Và cái thành phần này nó rất là tốt cho những cái loại da mà mình mẫn cảm ấy ạ. 그래서 우리가 만약에 필링을 하고 나서 얼굴이 빨개졌다. 그때도 판테놀이 들어간 성분을 쓰게 되면은 빨리 진정이 될 수가 있고요. Ví dụ da mà bị viêm hoặc là mẩn đỏ ấy, thì cái thành phần mà panthenol này nó rất là tốt ạ. 아니면 햇빛을 많이 받아갖고 일광 화상이 생겼을 때, 썬번이 생겼을 때도 판테놀이 들어가 있는 성분을 쓰시게 되면은 즉각적으로 애프터 선 제품으로 사용하실 수가 있습니다. Ví dụ như da mình mà đi ngoài nắng nhiều ấy, mà bị nóng hoặc là ửng đỏ ấy, hoặc là mụn nhiều thì mình sẽ sử dụng cái thành phần B5 nhé. 그 다음에 너무 건조해서 가렵거나 버짐이 생기거나 그럴 때도 B5라고 하는 판테놀이 굉장히 도움을 줄 수가 Và ví dụ như 있고요. là da bị ngứa mẩn đỏ nhiều ấy, thì mình cũng sẽ dùng cái thành phần B5 này nhiều nhé. 그 다음에 손톱을 강화시켜주는 작용이 있기 때문에 손톱 제품에도 들어가 있어요. Và cái thành phần vitamin B5 này nó cũng sử dụng nhiều cho những cái sản phẩm mà liên quan đến móng tay ấy.
그 다음에 모근을 강화시켜주기 때문에 샴푸에도 들어가 있기도 해요. Rồi là sẽ có nhiều sản phẩm dầu gội đầu ấy, bởi vì nó sẽ rất là tốt cho tóc ấy. 자, 그 다음에 B7이라고 하는 거는 비오틴이라고 해서 우리나라에서 굉장히 핫한 화장품 성분이고 식품이에요. Và tiếp theo là mọi người xem ở trong slide thì cũng sẽ thấy là cái trang mà vitamin B7 ấy, hay còn gọi là biotin ạ. 자, 우리가 비타민 일명 비타민 H라고 독일에서 변형을 해서 지금 많이 유행시킨 건데 H가 무슨 의미냐면 헤어라고 합니다. 일명 헤어. Nhưng mọi người cũng biết là vitamin B7 thì người ta có thể viết tắt là vitamin H. H là đứng là trong tiếng Anh họ viết tắt cho chữ hair là tóc ấy. 그래서 비타민 B7 같은 경우에는 머리카락, 손톱, 발톱, 지구성, 그러니까 여드름에 다 도움을 줄 수 있는 그런 영양 성분이라고 볼 수 Nếu như mà trường 있습니다. hợp mà thiếu hụt cái vitamin B7 ấy thì mình sẽ dễ bị viêm da hoặc là rụng tóc ấy. Đó. 그다음에 이제 마지막으로 비타민 B9 같은 경우에는 엽산이라고 해서 여드름에도 좋지만 우리나라 같은 경우에는 임신 전에 많이 먹어요. Và cái cuối cùng là cái vitamin B9 hay gọi là acid folic ấy. Những phụ nữ mà mang thai họ hay dùng cái sản phẩm này. 왜냐하면은 음식을 아무리 많이 먹어도 비타민 B9이 많이 부족하기 쉽다고 해요. Bởi vì là với cái dòng vitamin B9 ấy, dù mình có ăn nhiều sản phẩm đi chăng nữa, ăn nhiều đồ đi chăng nữa thì nó vẫn dễ bị thiếu hụt cái vitamin B9 này. 근데 이제 이 비타민 B9이 부족하게 되면 임신했을 때 기형아가 태어날 확률이 높기 때문에 임산부들한테 선물로 주는 영양제예요. Nếu như mà mình thiếu hụt cái dòng vitamin B9 ấy, khi mà mình có em bé thì sẽ dễ bị như kiểu là khuyết tật hay gì đó đúng không ạ? Thì mình cần phải bổ sung cái vitamin B9 một cách đầy đủ nhất ạ. 자, 그러면 우리가 이제 어떤 식으로다가 지성 피부나 여드름 피부를 샵에서 관리를 하면 좋을까 한번 제가 간단하게 적어봤는데요. 일단 클렌징은 어떤 클렌징을 쓰면 좋냐, 밀크, 젤, 폼 중에서 선택을 하시면 좋고, 여기서 사용하면 안 되는 클렌징이 뭐가 있을까요? 안 좋은 클렌징. Đầu tiên là mọi người nhìn vào cái dòng rửa mặt đấy ạ, thì sẽ có một cái dòng dạng rửa mặt dạng sữa đúng không ạ, dạng gel và dạng bọt đấy đúng không ạ? Đó, thì nó sẽ có 사용하면 안 좋은 클렌징은 크림 타입입니다. 크림 타입. và như cô giáo bảo thì là cái dòng dạng kem ấy, sữa rửa mặt dạng kem ấy thì là sẽ không tốt nhất. 자, 여러분들은 샵에서 어떤 타입의 클렌징을 쓰나요? 여드름 피부 있을 때? Ở Việt Nam ấy, khi mà da bị mụn ấy, thì mọi người hay dùng dòng rửa mặt nào ạ? Gel. 제일 많이 쓰세요? 그렇지만 젤 같은 경우에는 메이크업을 제거하는 효과가 크진 않아요. Nhưng mà tại vì nếu mà mình dùng cái gel ấy, nếu mà ai trang điểm nhiều ấy, thì nó sẽ không hỗ trợ được làm sạch da nó đúng không ạ? tẩy trang. Tẩy trang. cái make up 하면 그냥 메이크업 치우고 그거 자, 그래서 여러분들이 메이크업을 지운다라고 하는 거는 그러면 메이크업을 지우고 젤을 쓴다. 그럼 메이크업을 뭘로 지워요? nhưng mà khi mà mọi người tẩy trang thì mọi người dùng cái loại gì để tẩy trang? Nếu mà dòng da mụn ở Việt Nam ấy. 그냥 물로 그 메이크업 치우는 거 많잖아요. 그런 거. 자, 우리가 클렌징을 여러분들이 일반적으로 여드름에 좋은 클렌징은 지금 말씀하신 대로 클렌징 젤인 게 가장 맞기는 해요. Nhưng mọi người nói 왜냐면은 đúng là với da mụn nó sẽ dùng cái cleansing gel nhiều ạ. Vâng. 여러분들하고 내일 사용해보기도 할 거예요. 그런데 만약에 메이크업이라고 하는 이 얼굴에 바른 이 파운데이션이 유분이죠. 유분. 얘를 물로만 닦는다고 지워지지 않아요. 얘를 비누로 닦는다고 지워지지 않아요. 유분이기 때문에. Như mọi người cũng biết là khi nếu mà mình đã trang điểm ấy, mình chỉ rửa bằng nước không thôi thì sẽ không thể sạch được đúng không ạ? 의외로다가 이 클렌징을 제대로 하지 않아서 어른이 되어서 여드름이 생기는 경우가 많아요. Vì vậy là có nhiều người khi mà họ trang điểm nhiều mà họ rửa mặt không được kỹ càng và rửa không đúng cách ấy, thì là da lại còn bị mụn nhiều hơn. 그렇기 때문에 아까 제가 말씀드린 것처럼 샵에서는 이렇게 하지만 집에서 어떻게 하라고 말씀해 주시지 않으면 고객은 그냥 집에서 잘못된 클렌징을 하고 여드름이 좋아지지 않는다라는 Vì vậy 거예요. một cái bước làm sạch da khi mà mọi người tư vấn cho khách hàng ấy, ở nhà họ phải sử dụng như thế nào thì cái đấy rất là quan trọng. Có nghĩa là để khách hàng ở nhà họ phải rửa mặt sạch da đúng cách ấy, thì là nó mới có kết quả tốt. 그래서 여드름의 원인이 되는 것이 의외로 잘못된 클렌징이 원인인 경우가 많습니다. Có rất nhiều người bị da mụn là do là họ làm sạch không đúng cách ạ. Thì đấy cũng là một trong những cái nguyên nhân của cái mụn nhá. 요즘에 학생들이 이렇게 입학하잖아요, 20살에. 그러면 얼굴이
번들거리지 않는데 여드름이 굉장히 많아요. Có rất là nhiều sinh viên mới nhập học ấy thì da của họ rất là nhiều mụn ấy. Có nghĩa là giới trẻ ngày nay họ bị mụn cũng khá là 자, nhiều. 예전에는 저희 학과가 생긴 지가 23년째거든요. 근데 Vâng. Và cô giáo thì đã dạy ở đây cái khoa này là tầm hơn 20 năm ấy. Thì cô 근데 giáo cũng gặp rất nhiều trường hợp. 예전에는 입학한 학생들의 피부가 대부분 번들거리면서 여드름이 있었어요. Nhưng mà so với những cái học sinh gọi là thời ngày xưa ấy, với học sinh thời ngày nay ấy, cái da của họ cũng bị khác nhau rất là nhiều. 그런데 왜 이렇게 요즘에는 번들거리지 않느냐면은 학생들이 메이크업을 하는 시점이 되게 빨라진 Bởi vì 거예요. là do học sinh thời ngày nay họ make up, họ trang điểm quá nhiều ấy. 베트남은 모르겠지만 한국은 13살, 12살부터 메이크업을 해요. Ở Việt Nam thì cô giáo không biết nhưng ở Hàn là thường từ 14 tuổi trở lên là các bạn nữ đã trang điểm nhiều lắm rồi. Vâng. 그러다 보니까 어린아이들이 화장을 하니까 걔네들이 예쁘게 하는 거에는 관심이 있는데 얘를 깨끗하게 지우는 건 잘 몰라요. Bởi vì là có nhiều bạn trẻ đấy, các bạn ấy chỉ quan tâm là trang điểm làm sao cho nó đẹp nhưng mà các bạn lại không biết cái bước làm sạch da cho nó tốt, chăm sóc tốt. Vì vậy là da lại trở nên xấu hơn rất là nhiều. 그래서 내 얼굴을 예쁘게 꾸미는 화장품을 사는데 깨끗하게 지우는 내 피부에 맞는 클렌징은 구입하지 않다 보니까 비누로 씻고 클렌징 크림으로 씻고 그래서 여드름이 생기는 경우가 많아요. Nên là có nhiều trường hợp là không biết gọi là làm sạch da đúng cách nên là da sẽ dễ rất là bị mụn. 자, 제가 지금 말씀드린 것처럼 젤이라고 하는 거는 유분이 전혀 없기 때문에 여드름이나 지성 피부에 좋은 건 맞습니다. Và như mọi người cũng đã trả lời là mình dùng cái dòng cleansing gel ấy, cho da mụn là rất là tốt. 자, 얘는 유분이 전혀 없기 때문에 좋은 건 맞는데 지금 말씀드린 것처럼 만약에 메이크업을 했다. 그러면은 이 메이크업 자체가 유분 성분이 있어요. 그렇죠? 얘를 지워야 돼요. Và như mọi người cũng biết là với những người mà họ thích trang điểm nhiều ấy, thì trong cái trang điểm nó còn có cái lớp dầu rất là nhiều đúng không? Thì cái lớp dầu đấy mình phải biết làm sạch tốt ạ. 가급적이면 여드름이 있으면 메이크업을 진하지 않게 하는 게 좋기는 해요. Nên là mình sẽ cố gắng, ví dụ như mình có trang điểm thì mình sẽ trang điểm xong rồi mình rửa sạch hoặc là ví dụ mình lựa chọn những cái sản phẩm gọi là trang điểm tốt. 그런데 많은 사람들이 여드름이 있으면 흉터가 있으니까 더 두껍게 화장을 해요. Có nhiều người thì da của họ có nhiều cái gọi là cái khuyết điểm đấy, ví dụ như là họ bị nhiều chỗ thì họ lại còn trang điểm rất là dày ấy, trang điểm dày thì họ không tốt cho da mà. 그래서 이때는 메이크업을 만약에 한 고객일 경우에는 클렌징 밀크를 쓸 거를 권한다. Với những cái người mà họ trang điểm quá nhiều và họ dùng cái dòng trang điểm mà có nhiều oil, nhiều dầu ấy, thì là mình nên khuyên họ dùng cái cleansing milk nhá. 여기에 있는 오일 성분이 여기에 있는 오일을 지우기 때문에. Bởi vì là trong cái dầu của cái cleansing milk này nó sẽ trị được cái dầu ở trong cái dòng trang điểm. 자, 오일은 오일로만 지울 수 있어요. 그렇죠? 네. 그런데 그러면 클렌징 크림은 언제 쓰면 좋을까요? 클렌징 Vậy 크림. theo mọi người thì với cái dòng sữa rửa mặt dạng kem ấy thì dùng khi nào thì sẽ ổn? Cream ấy. 언제 쓰면 좋을까요? 얘는 크림. Sẽ dùng cho loại da nào hoặc là như kiểu khi nào? 혹시 쓰시는 분 있어요? 클렌징 Có ai 크림? dùng cái dòng cleansing cream không ạ? Cái kiểu dạng kem ấy ạ? 안 써요? 전혀 아무도 안 쓰세요? 네. 한국은 많이 써요. 근데 이런 경우는 언제 써줘야 되냐면 좀 두꺼운 메이크업을 했어요. Ở Hàn ấy thì những ai mà họ trang điểm quá đậm ấy, họ dùng quá nhiều lớp make up ấy thì là họ sẽ dùng cái cleansing cream. 예를 들면 연예인처럼 메이크업을 하고 비도 맞고 물도 맞아야 되는 경우, 근데 지워지면 안 되는 메이크업 있죠. 그럴 경우에는 워터프루프 메이크업 했을 때는 얘를 쓰셔야 돼요. Có những người họ dùng cái dòng mà trang điểm như kiểu là khó có thể tẩy được đấy thì có những dòng đấy là bắt buộc phải dùng cái cleansing cream để mình có thể dễ làm sạch được da. 그렇기 때문에 클렌징 크림이 유분이 더 많을까요? 밀크가 더 많을까요? Theo mọi người thì cái dòng mà sữa rửa mặt dạng kem và sữa rửa mặt dạng milk ấy, sữa ấy, thì cái nào sẽ có dầu nhiều hơn ạ? 뭐가 더 많아요? 크림이 더 많죠? À, 자, đúng ạ, kem. 이럴 경우에 여러분들이 중요한 건 뭐냐면 클렌징 크림은 겉에가 오일 성분이고 안에가 워터로 되어져 있는 오일 베이스 타입이에요. Thì cô cleansing cream. 크림이. Nhưng mọi người cũng biết là trong cái mà sữa rửa mặt dạng cream ấy thì là nó sẽ có bên trong là nước, lại bên ngoài nó sẽ bao bọc bởi cái dạng oil ấy, dạng dầu ấy.
그렇기 때문에 만약에 크림을 쓰셨을 때는 이 남아있는 오일 성분을 지워주기 위해서 또 한 번 2차 세안을 하셔야 돼요. Nên là khi mà sử dụng cái dạng cleansing cream ấy, mình phải rửa đến 2 lần, rửa đến 2 lần trở lên. 그러니까 매번 클렌징 크림을 쓰게 되면 피부의 pH 밸런스가 떨어지고 피부가 더 건조해질 수밖에 Nên là nếu 없겠죠. mà ai mà sử dụng cái cleansing cream này nhiều thì sẽ làm cho da trở nên khô hơn, mẫn cảm hơn và nó sẽ mất cân bằng cái độ pH của da. 여러분들이 만약에 하신 메이크업 정도라 그러면 클렌징 밀크가 적합하고요. Nếu như mà ví dụ bây giờ cô giáo nhìn mọi người trang điểm chỉ nhẹ nhàng thôi ấy, thì mình có thể dùng cái dạng milk là hợp lý. 여기에 있는 오일은 여기는 보통 오일보다 워터가 더 많은 워터 베이스. 겉에가 워터, 속 안에가 오일로 되어져 있기 때문에 얘는 2차 세안은 필요 없습니다. Bởi vì cái bạn mà cleansing milk này ấy, thì là bên ngoài là nước còn bên trong là dầu. Chính vì vậy mình không cần phải rửa đi rửa lại nhiều. 자, 그래서 여러분들이 내일 저랑 수업하실 때는 만약에 메이크업을 하고 오셨다. 그러면 클렌징 밀크를 쓸 것이고 메이크업을 전혀 하고 오지 않으셨을 때는 클렌징 젤을 쓰도록 하겠습니다. Ngày mai mọi người đến đây để học lại về học cái lớp gọi là thực hành ấy, đúng không ạ? Thì ví dụ như ai mà trang điểm nhiều thì lúc ấy sẽ nói với cô giáo sẽ đưa cho cái gọi là cái 자, rửa 그래서 hợp lý ấy. 지성이나 여드름 피부 같은 경우에 샵에서 관리하실 때는 밀크나 젤이나 아니면 폼을 써주실 수가 있는데 폼을 사용하는 방법은 내일 보여드리도록 할게요. Đó thì là cô giáo đã giải thích rồi, thì với cái phương pháp rửa mặt làm sạch thì nó sẽ phù hợp với cái da của mình ngày hôm đấy mình trang điểm như thế nào, của da mình ra làm sao. 자, 여러분들 클렌징을 하고 나면은 토닉으로 얼굴 한번 닦아내고 그 다음에 디클렌징으로 들어가죠. Và sau khi mình đã rửa mặt sạch một lần rồi thì mình sẽ tonic và sau đó thì mình sẽ làm sạch chuyên sâu. Và 그쵸? 디클렌징은 여러분들 샵에서 어떤 제품을 쓰시나요? 요즘에? ở Việt Nam ấy, spa của mình ấy, thì với cái bước mà deep cleansing ấy mọi người hay sử dụng sản phẩm gì ạ? Có hay sử dụng sản phẩm? 누가 말씀해 주시겠어요? 나는 어떤 걸 주로 쓴다. 스크럽? Ví dụ như là tẩy da chết này hay là 스크럽. 샵에서요. 아니면 스크럽 말고 다른 거 쓰시는 분들. không dùng cái scrub mà mình dùng cái khác có. 엔자임 쓰시고 아니면은 저한테 요청하신 거는 바하를 요청하셨는데 혹시 바하 쓰시는 분 Với 계신가요? cái bước mà làm sạch chuyên sâu ấy thì mọi người nhìn ở trên bảng ấy nó sẽ có những cái gọi là phương pháp làm khác nhau ấy, đúng không ạ? Ví scrub này hoặc là BHA, các phương pháp khác nhau ấy, thì nó ví dụ ở spa của mình bên Việt Nam mình hay dùng cái phương pháp nào ạ? Đấy là cô giáo vừa tò mò. 혹시 나는 샵에서 아하나 바하를 쓴다. 흔들어보세요. 베트남에서 그 deep cleansing의 그 BHA 그거도 바하 많이 쓰세요. 네, AHA도 많이 써요. 그러면 아하와 바하의 차이점을 아시나요? Vậy theo mọi người có ai biết được cái sự khác biệt giữa cái AHA và cái BHA? Mời một bạn đi ạ. 누가 한 분 간단하게 얘기해 Chỉ 주세요. có nói đơn giản, nói đơn giản không cần. 네, 말씀해 주세요. Theo như em được biết thì AHA và BHA đều có tác dụng là sẽ làm tiêu cái lớp sừng già da chết ở trên mặt. Ngoài ra thì BHA là tan trong dầu, còn AHA thì tan trong nước. Và tác dụng của BHA thì có thể dành được cho những cái da như là da mụn này, hoặc là những cái da có tít tắc rất là sâu. Còn là AHA thì sử dụng cho những cái da mà cần phải làm trẻ hóa da, là những cái da kích đúng. 그냥 이분은 생각에는 그 BHA는 보통 그냥 oil 더 뭐지 그 AHA는 그냥 water, 물에 더 녹고 그런 기능 있고 그리고 BHA는 보통 좀 여드름 피부 그런 거 많이 쓴다고 하셨어요. 자, 사실 바하라고 하는 거를 여드름에 많이 쓰는 건 사실이에요. 근데 제가 지금까지 계속해서 현재 여드름은 민감한 여드름도 있고 그다음에 남성들이 가지고 있는 굉장히 번들거리고 얼굴이 각질이 두꺼운 여드름이 있다고 말씀을 드렸죠. 근데 제가 지금 말씀드린 남성같이 각질이 두꺼운 여드름에만 써주셔야 돼요. Có nghĩa là cô giáo bảo là như bạn trả lời là rất là đúng ấy. Thì nhưng mà ví dụ với cái trường hợp mà gọi là BHA đúng không? BHA ấy, thì là mình sẽ dùng nhiều cho nam giới nữa. Ví dụ bạn nào mà da bị mụn nặng ấy thì mình cũng hay sử dụng cái này. 자, 우리가 아하 같은 경우에는 굉장히 종류가 많아요. 아하의 종류. Và với cái AHA thì là cái có rất là nhiều cái chủng loại ấy, nhiều cái loại khác nhau. 아하도 애시드고 바하도 애시드예요.
với cái A là nó đứng cho cái axit đúng không ạ? 자, 그런데 아하 같은 경우에는 추출하는 게 어디서 많이 추출하냐면 먹을 수 있는 음식이나 꽃에서 추출해요. Với cái AHA nó cũng ví dụ khi mình ăn món ăn ấy, nó cũng có nhiều trong đấy. 혹시 사탕수수라고 아세요? 사탕수수? Mọi người có biết là cái gọi là chiết xuất đường ấy, chiết xuất đường từ 글리콜릭 애시드. 글리콜릭 애시드가 대표적으로 필링을 일으키는 아하라고 보시면 됩니다. với cái AHA thì cái glycolic acid ấy là nó là cái đại diện của cái dòng AHA này. 이거 외에도 아하의 종류는 많기는 해요. 우유에서 추출한 락틱산도 있어요. 락틱 애시드. Và trong đó nó còn có cả thêm cái acid lactic nữa. 그 다음에 포도에서 추출한 타르타릭 애시드. Và ví dụ như là mình chiết xuất từ đường từ nho chẳng hạn, chiết xuất đường từ nho, đậu ngọt từ nho thì nó còn có thêm cả tartaric acid đó. 새콤한 과일에서 추출한 시트릭 애시드. Ví dụ những cái hoa quả ngọt mà chiết xuất ra thì là nó sẽ có thêm cả cái citric nữa, acid nữa. 종류가 많은데 이 중에서 필링을 일으키는 거는 유일하게 글리콜릭 애시드예요. Và cái chủng loại thì nó rất là nhiều nhưng mà cái mà có nghĩa là có cái chức năng gọi là pursa thì là cái glycolic acid ấy. 그럼에도 불구하고 다양한 아하를 복합적으로 사용하는 이유가 있어요. Nhưng mà cũng có những nơi, cũng có những cái dòng sản phẩm mà họ sử dụng có nghĩa là có cái sự kết hợp lẫn nhau ấy. 얘네들은 필링이죠, 필링. Này. 필링이라고 하는 거는 벗겨내는 거죠. Bởi vì là theo cái nghĩa của từ peeling là mình bóc một cái gì đó ra đúng không 자, 사과를 껍질을 벗겼어요. ạ? Giống như kiểu là mình gọt vỏ cái quả táo ấy. 촉촉한 속살이 나오죠. Thì khi mà mình gọt vỏ quả táo xong rồi mình sẽ thấy cái lớp mềm của miếng táo đúng không ạ? 자, 얘를 그냥 가만히 식탁 위에 둬보세요. 사과를 깎아서. Ví dụ như cái quả táo mà mình sau khi mình bổ rồi mà mình cứ để như thế, ví dụ mình gọt vỏ xong rồi mà mình cứ để nguyên như thế chẳng hạn. 시간이 지나면은 수분이 빠지고 Khi mà thời gian trôi đi thì cái quả táo nó khô, nó khéo hơn đúng không ạ? 또 시간이 지나면 색깔이 변해요. Và khi mà thời gian trôi đi thì cái màu quả táo đấy nó cũng sẽ thay đổi đúng không ạ? 우리 피부도 마찬가지로 껍질을 벗겨놓으면은 사과랑 동일해집니다. Giống như là cái da của mình ấy, nếu như mà mình lột da xong, mình tẩy da xong rồi đúng không ạ? Mà mình cứ để im nguyên thế thì cái da của mình nó còn xấu hơn ấy. 그래서 이러한 성분들은 필링보다는 보습을 주는 작용을 더 많이 해요. Nên là sau khi ví dụ như là mình có tẩy da chết thì mình sẽ cần phải gọi là cung cấp những cái độ ẩm nhất định cho da, những cái chất cần thiết cho da đúng không ạ? 그래서 비싸지만 복합 아하를 많이 사용을 해요. Nên là có nhiều cái sản phẩm thì tuy nó hơi đắt một chút nhưng mà nó sẽ kết hợp cả giữa tẩy da chết và cung cấp độ ẩm cho da. Hay nói ngắn gọn là nó gồm hết tất cả những cái thành phần liệu. 근데 메디컬 에스테틱 같은 경우 병원에서는 가격이 비싼 게 싫으니까 글리콜릭 애시드만 쓰는 경우가 많아요. Nhưng mà cái trường hợp mà cái dùng cái glycolic ấy là nhiều nhất và tối đa nhất. 자, 그렇기 때문에 어쨌든 얘는 필링이기 때문에 이렇게 복합을 사용하는데 중요한 게 있어요. 우리가 사용해야 되는 아하의 범위가 있는데 보통은 pH가 3까지만 쓸 수 있다. 3까지만. Với cái pH hay là pH ấy, thì là họ chỉ có thể sử dụng được 3 cái. 만약에 2.9다. 그러면 쓸 수 없어요. 한국에서는. Ví dụ như là cái độ pH này là 2.9 chẳng hạn thì nó sẽ là không sử dụng được. 우리가 보통 집에서도 아하를 쓰고 싶다. 그러면 pH가 한 4.5 정도는 집에서 써도 안전해요. Nhưng mà với cái trường hợp mà pH mà 4.5 mình sử dụng ở nhà thì vẫn an toàn. 근데 샵에서는 얘까지만 쓸 수 있다는 거예요. 사도 상관없지만 2.9, 2.8은 병원에서만 쓸 수 있어요. Nhưng mà với cái trường hợp mà 2.9 hoặc là 3 chấm ấy thì thường là nó sẽ liên quan ở bệnh viện, người ta sẽ có cái phác đồ điều trị khác nhau. 그런데 바하 같은 경우에는 살리실산이에요. 살리실릭 애시드라고 보시면 돼요. Với cái BHA thì là nó sẽ là đại diện của salicylic ạ. 예, 바하의 특징은 뭐냐면 각질도 제거하지만 플러스 피지를 제거하는 효과가 있어요. Và với cái BHA này nó có vừa có tác dụng như kiểu là tẩy da chết, để vừa có tác dụng là làm cái lớp sừng của da nó như kiểu là bớt dày hơn ấy. 자, 그러니까 남성들 중에서 각질이 두껍고 번들거리는 여드름에는 바하가 도움이 되겠죠? Nên là chính vì vậy vì sao mà với nam giới những người có cái lớp da, cái lớp sừng nó dày hơn và như kiểu da nó cần phải tẩy da chết nhiều hơn thì cái dùng cái BHA này là rất là phù hợp. 그런데 만약에 민감한 여드름이나 수분이 부족한 여드름 여자들 같은 경우에 바하를 쓰면 어떻게 될까요? Nhưng mà với những bạn mà ví dụ như là da mỏng hoặc nhạy cảm hoặc là như kiểu là ít mụn ấy thì ví dụ bạn nữ chẳng hạn thì mình không thì nếu mà mình dùng cái BHA thì sẽ dễ xảy ra điều gì ạ?
처음에는 피지가 제거가 되니까 어느 정도는 좋아지는 것 같아요. Nếu như mà bạn nữ mà sử dụng cái sản phẩm DHA thì có thể đầu tiên thì sẽ cảm thấy nó có cái sự thay đổi là nó tốt hơn. 그런데 시간이 지나면 굉장히 예민해질 수가 Nhưng mà 있어요. nếu mà theo thời gian trôi đi thì nếu như mà bạn nữ đến mà sử dụng cái BHA này ấy, thì là cái da của bạn sẽ mẫn cảm hơn và sờ lên nó không tốt hơn. 자, 그래서 이 부분을 되게 주의해서 보셔야 되고요. 우리가 피부 유형에 따라서 아하를 쓸 수도 있고 바하를 쓸 수도 있다라고 보시면 됩니다. 아하도 가능하고 바하도 가능하다. Và tùy theo mỗi loại da khác nhau thì người ta có thể dùng cái AHA hoặc là BHA. 그 다음에 pH에 따라서 우리가 pH가 3 정도가 된다라고 하면은 일주일에 한 번 정도 써주실 수가 있지만 Với cái pH mà là 3 thì là một tuần mình có thể dùng một lần. 피부가 만약에 두껍다 그러면 2번도 써주실 수는 Với 있어요. da mà dày ấy, thì là mình có thể dùng một tuần 2 lần. 그런데 중요한 건 일주일에 한 번씩 계속해서 아하랑 바하만 쓴다. 안 돼요. Nhưng mà nếu ví dụ như là mình dùng một tuần một lần mà liên tục mà mình chỉ dùng mỗi AHA hoặc là BHA thì cũng không tốt nhé. Mình sẽ phải có cái sự gọi là điều chỉnh nhé. 그 이유가 뭘까요? Theo mọi người nghĩ là cái lý do đấy là vì sao? Vì sao lại không tốt cho da nếu như mà mình cứ dùng 일주일에 한 번씩 쓸 수 있다라 그래서 나는 효과를 봤기 때문에 이 고객한테 아하를 계속 몇 달 동안 계속 아하를 썼다. 일주일에 한 번씩. 그러면 안 되는 이유가 뭘까요? Theo mọi người mình nghĩ là lý do tại sao nếu như một người mà một tuần một lần mà họ có dùng liên tục cái AHA hoặc BHA thì nó lại không tốt cho da. 우리 피부는 기저층에서 각대층까지 올라가는 이 턴오버 주기가 한 달이라고 여러분 알고 계시죠? Và như mọi người cũng biết là cái thời gian tái tạo của da nó cũng phải cần một cái thời gian nhất định đúng không ạ? 그런데 일주일에 한 번씩 계속 각질 제거를 강하게 하다 보면 어떻게 될까요, 피부가? Vì vậy là nếu như mà cứ một tuần mà mình cứ đều đặn một lần mình cứ kiểu gọi là lột da quá, 그러면 da chết quá thì nó cũng lại 어떻게 써야 되느냐? 여드름 관리를 할 때 아하나 바하를 일주일에 한 번 단위로 한 3번 썼다. 3주 썼으면 한 달이나 2달은 쉬어주셔야 돼요. ví dụ những ai mà ví dụ như là họ dùng một tuần một lần nhưng mà họ dùng xong một tháng chẳng hạn thì họ lên nghỉ ngơi một thời gian sau đó lại dùng tiếp. 자, 그동안에 다시 한번 피부가 재생이 될 수 있는 Bởi vì 시간을 trong cái 주셔야 khoảng thời gian đấy 되겠죠. da nó cần tái tạo ấy ạ, da cần tái tạo. 그러면 그 시기에 만약에 피부 관리실이 왔다라고 그러면은 엔자임이나 가벼운 스크럽을 써주시는 게 맞아요. Và vì vậy nên là ví dụ những cái da mà nhạy cảm quá thì cái trường hợp mà dùng scrub hoặc là dùng cái gold mesh là họ sẽ dùng nhiều. 그래서 만약에 내가 10번 관리를 한다라고 하면 3번은 일주일에 한 번씩 아하나 바하를 쓰시고 2-3주 정도, 그러니까 2-3달 정도 쉬었다가 다시 또 써주시고 이렇게 들어가 Nên là ở 주세요. Hàn khi mà quản lý da họ mà dùng cái AHA, BHA thì ví dụ dùng 3 tuần liên tiếp chẳng hạn thì sau đó họ nghỉ một thời gian và họ dùng tiếp. 자, 그 다음에 팩이라든가 마스크 같은 경우에는 당연히 정화 효과가 있는, 퓨리파잉 효과가 있는 클레이라든가 캄퍼 아니면은 알겐 이런 것들이 들어가 있는 팩을 써주시면 됩니다. Và như mọi người cũng biết là dùng mặt nạ thì có rất là nhiều tác dụng đúng không? Ví dụ làm da đẹp hơn, thông thoáng hơn thì nó sẽ có nhiều cái cách sử dụng khác nhau và nhiều cái phương pháp khác nhau. 여기 혹시 모르는 거 있으세요? 이 중에서 Mọi 모르시는 người 거? nhìn vào ví dụ như là Clay Camphor Agent Pack ấy, thì mọi người có tò mò về cái nào không ạ? 넘어갈까요? 아시면 Ngày mai mình thực hành thì em nghĩ là cô giáo sẽ cho mọi người biết hết. Đây, 여기에서 캄퍼 같은 경우에는 항균 효과가 있지만 알겐 같은 경우에는 보습 작용을 해줍니다. với cái trường hợp mà Agent Pack ấy là sẽ chuyên về bổ sung độ ẩm cho da nhé. 그다음에 토닉 같은 경우에는 아까 말씀드린 하마멜리스라던가 위치에즐, 탄닌 성분이 들어가 있는 걸로 사용해 주시고요. Và với cái bước tonic ấy, thì là mình cũng sẽ sử dụng những cái sản phẩm mà để thứ nhất là xe fit lỗ chân lông này, rồi là làm thông thoáng da. 그 다음에 여드름이나 그런 경우에는 아줄렌이라고 하는 성분이 굉장히 좋아요. 아줄렌이라고 하는 게 상처를 치료하는 효과도 있지만 항균 효과도 있는데 얘는 여러분들이 알고 계시는 카모마일이라고 하는 꽃에서 추출한 성분이에요. 알고 계시죠? Với mọi người cũng biết là cái thành phần mà Azulen ấy là nó cung cấp độ ẩm cho da để giúp cho da mình như kiểu nó bóng mượt hơn ấy và khỏe hơn. 그 다음에 우리가 이런 식으로다가 피지를 빼앗는 관리를 계속 하다 보니까 수분이 부족해지기 쉬우니
고보습 물질이 히알루론산이라던가 히알루로닉 애시드라던가 아니면은 그 밖에 보습 작용이 있는 뭐 세라마이드라던가 그러한 성분들이 들어가 있는 걸로 네가 보습 관리를 해주셔야 되겠죠. Hoặc là khi mà mình tẩy da chết quá nhiều chẳng hạn thì da mình nó trở nên khô hơn mẫn cảm thì mình cũng sẽ sử dụng cái thành phần gọi là hyaluronic acid ấy, thì nó cũng sẽ tốt cho da. 네, 그래서 이런 식으로다가 관리가 들어가면 되고요. 오늘은 여기까지 하고 그다음에 여러분들 내일 수업을 하면서 여드름이 있는 거를 보면서 이제 블랙헤드라던가 이렇게 블랙헤드라던가 화이트헤드 같은 경우는 다 피부가 좋으셔서 없는 것 같긴 한데 있는 걸 보면서 Hôm nay thì 관리를 mình sẽ chỉ 들어가도록 học đến đây thôi nhá. Còn đâu đến ngày mai thì mình sẽ học và thực hành liên quan về da mụn. Thì cô giáo thấy mọi người da ở đây thì đều rất là đẹp và không có mụn ấy. Thế nhưng mà ngày mai mình cứ thực hành thì ví dụ họ có thể sử dụng một cái mẫu nào đó mà có mụn để cho mọi người xem và mọi người trải nghiệm. Mọi người có câu hỏi gì không ạ? Nếu mà không có câu hỏi thì ngày mai mình sẽ quay lại đây và mình thực hành và vừa học vừa thực hành ạ. 자, 궁금한 거 Ngồi yên 있으시면 nhá, ngồi yên nhá, ngồi yên. Ngồi yên. 없으세요? Mọi người không có câu hỏi đúng không ạ? 네, 없어요. 없습니다. 없어요. 자, 그럼 한 가지 제가 질문할게요. 하나만 질문할게요.